religious topics. So it's very good way. And the group grows so fast. Certain times it's so fast that, but then it time to be multiplied or divided. And of course, many members didn't want to be divided, to be multiplied in the beginning. And some are not so, feel secure in to take the role of the leader. But he's saying that we should trust and sometimes, dare to give opportunity for people, though we may seem that not enough skillful, but dare to trust and give the role of the leader to them. And in short, it went well. And after the division, some left, but anyway, some are restored, and many of the members of the group now are serving the church faithfully. So, yeah, it's a good experience. What a great experience. Praise the Lord for that. Vâng, ngợi khen Chúa, cảm ơn Chúa. So if you are a small group pastor for any length of time, then you will experience the joy and the pain of multiplication. Nếu như các bạn đã từng là mục sư nhóm nhỏ trong một cái khoảng thời gian nào đó, thì có lẽ các bạn cũng đã từng trải nghiệm cả niềm vui lẫn nỗi đau của cái quá trình nhân bội. God created us as social creatures designed for relationships. Đức Chúa Trời đã tạo dựng nên chúng ta như là những tạo vật có tính xã hội, được thiết kế để có những mối quan hệ. And when we come and we approach someone to find new relationships or change relationships and multiply into a different group, typically people don't like that. Cho nên là khi mà chúng ta nói người ta là bây giờ thôi có phải điều chỉnh hay thay đổi mối quan hệ, ám chỉ là bây giờ tìm những mối quan hệ mới, xây dựng mối quan hệ mới ở trong những nhóm mới, thì nhìn chung là người ta không thích chuyện đó. Most of the models that are in churches in North America, if you were to go to a national conference, you will find them say, my church struggles with multiplication. Trong đa số các mô hình phát triển nhóm nhỏ ở Bắc Mỹ đó, nếu các bạn tham dự những cái hội nghị về nhóm nhỏ ở Bắc Mỹ thì các bạn sẽ thấy rằng là đa số người ta nói rằng là hội thánh tôi gặp rất khó khăn trong cái quá trình nhân bội nhóm tế bào, để chia nhóm tế bào. And I have great sympathy for them because I like the people in my group, and the notion of leaving them makes me sad. Vâng, và tôi cũng đồng cảm với họ, tại vì tôi cũng rất là thích những các thành viên trong nhóm của tôi, và cái việc là bây giờ thôi phải buông họ, không ở cùng họ nữa, phải rời họ, khiến tôi cũng cảm thấy rất buồn. Yet I have to preach the gospel to myself and realize that we are here for a reason. Tuy nhiên tôi phải tự giảng tin lành cho mình và nhận thức rằng là chúng ta có mặt trên đất này là vì có lý do. Not simply to sit in a circle and enjoy each other's company, but rather to go and take the gospel to the ends of the earth. Và cái lý do đó không phải chỉ là để cho chúng ta ngồi thành vòng tròn và tận hưởng cái mối quan hệ thông công với nhau, mà lý do đó là chúng ta cần phải mang tin lành đến cùng trái đất. And as we go and take the gospel, we are to sit in circles for encouragement and ministry and teaching. Và khi chúng ta đang đi để mang tin lành đến cùng trái đất đó, thì chúng ta lại cũng ngồi vòng tròn với nhau để khích lệ lẫn nhau, để dạy dỗ, để chia sẻ với nhau. So when we look at the biblical foundations of multiplication, there are many examples. Bởi vậy khi chúng ta nhìn vào cái mô hình của Kinh Thánh về việc nhân bội đó, thì thực ra có rất nhiều ví dụ. So some people get confused when they say, where are the examples of multiplication in the Bible? Một số người cảm thấy bối rối và nói rằng là trong Kinh Thánh làm gì có ví dụ nào về việc nhân bội hay là chia nhóm đó không? And I like to remind them that when we're talking about multiplication, we are not talking about multiplying an entire group. Và tôi
muốn nhắc nhở họ rằng là khi mà chúng ta nói đến việc nhân bội đó thì chúng ta không ám chỉ là nhân bội cả nhóm. We are talking about multiplying the influence of a single person. Mà thực ra là chúng ta đang nói về việc nhân bội cái ảnh hưởng của một người. That is the leader. Là người trưởng nhóm ấy. What we want to do is we want to take an apprentice and send them out to become a leader. Cái điều mà chúng ta muốn ở đây đó là chúng ta muốn để đưa một cái người trưởng nhóm tập sự, trước đây là trưởng nhóm tập sự, bây giờ được khai phóng để trở thành trưởng nhóm. Or we want the apprentice to take over the group and the leader launch out to start a new group. Hoặc là cái người trưởng nhóm tập sự thì bây giờ sẽ chịu trách nhiệm dẫn cái nhóm đó, còn cái người trưởng nhóm cũ đó thì bây giờ đi và mở nhóm mới. Look at the relationship between Moses and Joshua. Các bạn nhìn vào cái ví dụ trong cái mối quan hệ của Joshua và Môi-se. You can see the apprenticing that Moses gave to Joshua, and then Joshua eventually taking over the leadership. Các bạn thấy rằng là Môi-se huấn luyện Joshua và dần dần Joshua đã đảm nhận trách nhiệm lãnh đạo. Look at the relationship between Elijah and Elisha. Hãy nhìn vào mối quan hệ giữa Eli và Elise. You have Elijah multiplying his influence in the life of Elisha. Chúng ta nhìn thấy là cái ảnh hưởng của Eli đã được nhân bội qua đời sống của Elise. Look at the relationship between Paul and Timothy. Hãy nhìn vào mối quan hệ của Phaolô và Timôthê. Timothy being a disciple of Paul, and then Paul sending Timothy out to serve the church. Timôthê là môn đồ của Phaolô, sau đó Phaolô đã sai Timôthê đi để lãnh đạo, để thành lập và lãnh đạo hội thánh. And then of course the most famous example, Jesus and his disciples. Và tất nhiên cái ví dụ nổi tiếng nhất đó là Chúa Giêsu và các môn đệ của Ngài. So there are many examples of a leader multiplying their influence to another leader. Cho nên chúng ta thấy rằng có rất nhiều ví dụ về việc một người lãnh đạo đã nhân bội cái ảnh hưởng của mình qua một người lãnh đạo khác. But probably the most famous passage that gives us a reason for multiplication is found in 2 Timothy 2:2. Nhưng mà có lẽ cái đoạn kinh thánh, cái câu kinh thánh nổi tiếng nhất giúp cho chúng ta có cái cơ sở cho việc nhân bội ở đây chính là trong Timôthê nhì chương 2 câu 2. Which reads, "These things which you have heard from me in the presence of many witnesses." Câu đó nói rằng là những điều mà con đã nghe nơi ta trước mặt nhiều người làm chứng. "Entrust these to faithful men who will be able to teach others also." Hãy tin tưởng trao phó những điều đó cho những cái người trung thành để có khả năng dạy dỗ người khác. Notice there are 4 generations of multiplication. Ở đây các bạn lưu ý thấy là có đến 4 thế hệ nhân bội ở đây. You have Paul to many witnesses. Chúng ta có Phaolô và với nhiều nhân chứng. You have Paul to Timothy. Chúng ta có Phaolô với Timôthê. You have Timothy to faithful men. Chúng ta có Timôthê cho mấy người trung thành. Then you have faithful men to others. Và chúng ta còn có mấy người trung thành để dạy lại cho người khác nữa. We are to take what we know and pass it on to someone else. Chúng ta cần truyền đạt cái mà chúng ta biết cho một ai đó khác. And as they go, they are to gather others around them to form a group. Vâng, và khi họ đi ra như vậy, họ sẽ nhóm những người khác bên cạnh mình và thành lập một nhóm. It's as simple as that. Đơn giản như vậy thôi. If you look at Matthew 28, where it says, "Make disciples, baptize them, and teach them." Nếu các bạn nhìn trong Ma-thê chương 28, trong đó có nói về việc là môn đệ hóa muôn dân, làm báp têm cho họ và dạy dỗ họ. We are reminded of the context of John chapter 17. Thì chúng ta cũng được nhắc nhở lại về cái bối cảnh của Giăng chương 17.
in which a watching world watches disciple making, baptizing, and teaching. Mà trong đó cái thế giới bên ngoài, thế gian bên ngoài đang quan sát hội thánh báp têm, dạy dỗ. And when they observed this, they, according to Jesus, would join the group and it would create a need for more leaders. Khi họ quan sát như vậy, theo như Chúa Giêsu thì họ cũng sẽ gia nhập vào nhóm, và như vậy sẽ cần nhiều người trưởng nhóm hơn. Then we would have a communal influence that moves throughout the entire world. Và khi đó chúng ta sẽ có một cái ảnh hưởng chung, cùng ảnh hưởng và giúp cho mang tin lành đến cùng trái đất. So the question that sorry, I have my dog barking like crazy. It's very distracting. Sủa như điên. So the question that fills the mind and the heart of the leader when it comes to multiplication, firstly, is how do I make an apprentice? Cho nên cái câu hỏi mà cái người trưởng nhóm nên đặt ra khi mà chúng ta nói đến cái quá trình nhân bội đây, đó là làm thế nào để tôi kiếm được người trưởng nhóm tập sự, người gọi là học việc. I have 7 suggestions. Và tôi có đưa ra 7 đề xuất thế này. Number 1. Thứ nhất, make each small group leader aware of the expectation of multiplication when recruiting them to be a leader. Khi mà các bạn chọn một người làm trưởng nhóm tế bào, trưởng nhóm nhỏ, các bạn hãy cho họ ý thức rằng là bạn chờ đợi, hay là hội thánh chờ đợi là quá trình nhân bội. If this expectation is given to them after they have agreed to become a leader, they may never embrace the opportunity they've been given. Tại vì nếu mà chúng ta để truyền đạt sau khi họ đã trở thành trưởng nhóm rồi ấy, thì rất nhiều khi họ cũng không thực sự thấu hiểu cái nhiệm vụ đó. Cho nên chúng ta lại phải là đặt cái yêu cầu đó ra trước trong khi trình bày với họ để mời họ làm trưởng nhóm nhỏ. Number 2. Điểm thứ hai. Make each small group leader aware that their role is crucial in making a future leader. Hãy làm cho những trưởng nhóm nhỏ thực sự ý thức rằng cái vai trò của họ rất là quan trọng để có được người trưởng nhóm tương lai. And they should focus on being a role model for that person. Và cái người trưởng nhóm hiện tại bây giờ phải biết tập trung vào việc trở thành làm gương cho cái người trưởng nhóm tương lai. Each small group leader should make their apprentice aware of the role they are learning to carry out. Mỗi một người trưởng nhóm đều cần phải cho cái người học việc của mình đã biết về cái vai trò, cái trách nhiệm của mình, cái điều mà mình sẽ phải làm. The apprentice needs to know the bar is much higher than teaching a class or being a simple host. Cái người học việc, người trưởng nhóm tập sự hay người học việc ấy cần phải biết rằng là cái yêu cầu thì nó cao hơn nhiều, cái mức xà nó cao hơn nhiều, chứ không chỉ là dạy, chỉ có mỗi là cái phần dẫn thảo luận hay là chỉ có mỗi cái phần là làm chủ nhà. And because of this, they should be willing to do what is necessary to learn how to lead a group. Và vì vậy cho nên người học việc cần phải sẵn sàng làm những điều cần thiết để học cách dẫn nhóm. Small group pastors should educate their leaders on how to teach apprentices skills of leadership. Mục sư nhóm nhỏ cần phải dạy các trưởng nhóm về cái cách dạy cho những người học việc, kỹ năng dẫn nhóm. Teach your small group leaders to model the skills of a leader. Và hãy dạy những cái người trưởng nhóm nhỏ đấy làm mẫu về những kỹ năng lãnh đạo, kỹ năng dẫn nhóm. Encourage your leaders to let their apprentice try those skills while the leader watches. Hãy khích lệ các trưởng nhóm đang hiện tại của bạn có là để cho cái người tập sự làm, và trong khi những người trưởng nhóm quan sát. After the leader watches, they should affirm the apprentice for things they did well and coach them for things they did not. Sau khi cái người trưởng nhóm quan sát xong thì cần phải biết xác nhận hay là khen ngợi, xác nhận những cái điều gì mà người tập sự đã làm tốt, cũng như là hướng dẫn thêm cho những điều mà người đó làm chưa tốt.
the apprentices are to practice this until they get it right, and then the leader can allow them to do it on their own. Cái người tập sự cứ thực hành như vậy cho đến khi làm tốt. Lúc bây giờ người trưởng nhóm để cho người tập sự làm, người học việc làm. Number 5. Cái thứ 5. Create opportunities for group learning experiences. Hãy tạo những cơ hội để cho nhóm được học những kinh nghiệm, có được trải nghiệm. The best place to do this is during a coaching meeting. Cái cách tốt nhất để làm điều này đó là trong cái giờ gặp huấn luyện. It's important for pastors to set aside specific training experiences for this purpose. Điều quan trọng là mục sư cũng cần phải có một số những cái kinh nghiệm học tập cho, tức là tạo những cái điều kiện để cho những người học có được những cái kinh nghiệm trong những cái cuộc gặp này. Church leaders should also consider taking leaders and a small group conference or a leadership conference. Như các mục sư, những người lãnh đạo hội thánh cũng nên cân nhắc cái việc là đưa những người trưởng nhóm hoặc là cả những người tập sự đó đến tham dự những cái hội nghị, chẳng hạn về nhóm nhỏ. By doing this, they are allowing the apprentice and the leader to experience different perspectives and leadership voices. Và khi làm như vậy thì là mục sư giúp cho những người trưởng nhóm cũng như là những người tập sự được nhìn thấy cái bức tranh chung, cũng được nghe nhiều những cái quan điểm, nhiều những cái mô hình. However, it is important to know that if you take your apprentice to a learning experience, you must have discussion with them after. Tuy nhiên điều quan trọng đó là nếu như bạn đưa người tập sự của mình đến để học kinh nghiệm cái gì đó thì bạn cần phải trò chuyện với người tập sự của mình sau đó. You want to make sure your leaders and apprentices understand what they heard and what they saw, and they understand it correctly. Tại vì bạn muốn đảm bảo rằng các trưởng nhóm cũng như người tập sự của bạn hiểu cái điều gì mà họ đã được thấy, cái mà họ đã trải nghiệm đó một cách đúng đắn. Number 6. Và cái thứ 6. Encourage small group leaders to give more and more opportunities to their apprentice to lead during meetings. Khích lệ những người trưởng nhóm càng ngày càng cho những người tập sự nhiều cơ hội dẫn nhóm. They should meet with the apprentice. The small group leader should meet with the apprentice right after the meeting or a couple of days after the meeting to coach them. Người trưởng nhóm cần gặp cái người tập sự ngay sau buổi nhóm hoặc là vài ngày sau buổi nhóm để huấn luyện người tập sự. Making sure to always cast vision and encourage them or respectfully help them get better. Hãy luôn luôn nhớ là truyền đạt khải tượng cũng như là xác nhận khen ngợi, hoặc là cần thiết thì điều chỉnh đấy, nhưng mà một cách trong tinh thần tôn trọng. Lastly, và cái cuối cùng, give the small group leader and apprentice books written with the small group leader to read that will help them on their journey together. Đưa cho những cái người trưởng nhóm và người tập sự, cung cấp cho họ những cuốn sách để họ đọc, cung cấp văn phẩm, tài liệu để đọc. There is an approach, well, I have been asked many times how I enlist an apprentice. Tôi cũng nhiều lần được hỏi là thế tôi làm thế nào để có danh sách của những người tập sự làm trưởng nhóm. So while I have given you 7 principles to keep in mind, I'm going to give you an example of what it looks like in real life. Vâng, và mặc dù tôi đã trình bày các bạn 7 cái lời khuyên, 7 cái đề xuất đó, nhưng mà tôi cũng sẽ đưa ra một cái ví dụ về trên thực tế thì nó trông như thế nào. So what I do is I watch the group and I pray God would lead me to a future apprentice. Điều tôi làm đó là khi tôi quan sát nhóm, tôi cũng cầu nguyện là xin Chúa dẫn dắt tôi đến cái người tập sự tương lai. Once I feel God has identified that person, I then watch them in a variety of circumstances. Và khi tôi cảm nhận là Chúa dẫn đến một người nào đó rồi, thì tôi sẽ quan sát người đó trong nhiều cái bối cảnh, trong nhiều cái hoàn cảnh khác nhau.
Once I feel confident that I can basically take what's in my cup and pour it in their cup, then I'll ask them for a meeting, like over coffee. Yeah. Thì khi mà tôi cảm thấy là đủ tự tin, bây giờ tôi có thể đổ cái chén của tôi sang cái chén của anh ấy, của cái người tập sự đó, thì tôi sẽ hẹn gặp anh ta đi uống cà phê chẳng hạn. Whenever we're meeting for coffee, I always have strong eye contact so they can see that I'm being honest, and I will encourage them. Yeah. Khi gặp gỡ uống cà phê như vậy thì tôi cũng thường xuyên nhìn vào mắt của anh ta để anh ta biết rằng là tôi cũng rất chân thật, rất nghiêm túc và chân thật. I'll say things like, I see something in you, or I've been watching you and the Lord has spoken to me that you are going to be a future leader someday. Yeah. Và tôi sẽ nói chẳng hạn như là tôi nhìn thấy là trong anh có cái gì đó, hoặc là nói là tôi đã cầu nguyện và cảm nhận Chúa muốn nói rằng là sẽ có ngày anh trở thành trưởng nhóm. Or I might say, can you imagine what God will do with your life if you would give yourself over to this experience? Vâng, hoặc là tôi có thể nói rằng là liệu anh có thể hình dung được là Chúa sẽ làm gì trong đời sống của anh nếu như anh làm điều này, anh kinh nghiệm điều này. At that point, they usually will say, what experience are you talking about? Lúc bây giờ thì thông thường họ sẽ nói là cái điều gì cơ? Anh đang nói đến cái điều gì? Làm việc gì? And I'll ask them, would you be willing to come and read a book of the Bible or read a other doctrine book with me? Tôi nói rằng là anh đến để cùng đọc một sách nào đó, cùng với tôi đọc một sách đọc Kinh Thánh hay là đọc một sách nào đó được không? And I'll start discipling them. I will want them to meet with me twice a month where we read through a book of the Bible and discuss it. Đọc một sách chẳng hạn như sách về giáo lý, ví dụ như vậy. Thế và tôi sẽ gặp anh ta một tháng 2 lần. Chúng tôi sẽ gặp nhau để cùng, vì đã cùng đọc một sách nào đó và sau đó chúng tôi cùng thảo luận. I don't use the word apprentice because, at least in America, it can be scary for some people. Tôi không sử dụng cái từ người tập sự, người học việc, người tập sự, tại vì đôi khi, ít nhất ở Mỹ nghe nó có vẻ đôi khi nó nghe hơi đáng sợ đối với một số người. So what I do next is I give it a few months of discipling, and then something I will come up with a reason to not go to the group meeting. Vâng, và như vậy tôi sẽ môn đệ hóa anh ta trong vài tháng như vậy. Thế rồi đến lúc thì tôi sẽ có một cái lý do nào đó để tôi không đến nhóm vào buổi And nào then đó. I will ask this person to fill in for me and lead the group discussion. Và tôi sẽ đề nghị cái người kia làm thay tôi và dẫn phần thảo luận nhóm. So the week before this happens, though, I will tell the group that I have been meeting with this person and that he has a bright future, and the next step for him is to practice leadership. Và nhưng mà một tuần trước khi đó thì tôi đã nói với cả nhóm rồi rằng là tôi đã làm việc cùng với anh này thời gian và tôi thấy rằng anh này rất có khả năng, rất có tiềm năng dẫn nhóm. So after he leads, we have a coaching session where we talk about what he did well and what he did not. Thế và sau khi anh đã dẫn nhóm xong thì chúng tôi có thì giờ gọi là kèm cặp để cùng nhau thảo luận cái gì đã làm tốt, cái gì chưa. Once it becomes less scary for him, I will then have him lead a couple of weeks in a row, and I will sit next to him. Khi anh ta đã bớt ngại rồi thì tôi sẽ để anh ta dẫn trong vài tuần, là tôi ngồi bên cạnh. I will then show him how to prepare for a group meeting, everything from Bible study to prayer to missional activity in the neighborhoods. Tôi cũng sẽ hướng dẫn anh ta cái cách chuẩn bị cho buổi nhóm, tất cả kể cả bao gồm việc chuẩn bị câu hỏi thảo luận, cầu nguyện hay là cái hoạt động sứ mệnh cho cộng đồng. After he feels comfortable with this, I will then take him on pastoral care visits to the hospital and to the trainings at the church. Rồi sau khi anh ta cũng làm những việc đó tốt rồi, tôi sẽ dẫn anh ta đi cùng một chuyến chẳng hạn đi chăm sóc, thăm chăn bày ở bệnh viện chẳng hạn, hoặc là đến với lại buổi huấn luyện ở trong hội thánh. And then when God provides the timing, I will send him out or I will leave him with the group and I will go out and we will take one or two other couples. Vâng, và khi đúng thời điểm của Chúa đó thì tôi sẽ sai phái anh ta đi, hoặc là tôi để anh ta lại cùng với nhóm, còn tôi sẽ đi để mở nhóm mới cùng với lại đôi ba người nữa.
Unless it's absolutely necessary, I never send anyone out by themselves. Trừ trường hợp là bất khả kháng thôi, còn nhìn chung tôi không bao giờ sai một người đi cả. I always want them to have what I call an anchor couple. Tôi luôn luôn muốn để họ có cái mà tôi gọi là cái người trụ cột hay người làm neo. If they're not married, it would be called an anchor friend. Hay tức là những cái cặp vợ chồng làm neo, hay là những người bạn làm neo, tùy, có thể có những người đã có gia đình, còn có người chưa có gia đình. The idea behind this is just as a ship has an anchor that keeps the ship from floating away, every leader needs a couple or a friend that will keep them from being discouraged. Yeah. Ý tưởng ở đây đó là giống như là bất kỳ một con tàu nào cũng cần cái neo để mình không bị trôi giạt. Thì mỗi một người lãnh đạo cũng cần có những người bạn hay những cặp vợ chồng với những người bạn ủng hộ mình để cho mình không bị thất vọng. Are there questions? Biết có câu hỏi nào không ạ? Không, nhưng em thấy là qua những cái gì mà thầy trình bày thì em thấy mình kiểu như là cũng hiểu vì sao mà cái nhân cấp ở các cái nhóm nhỏ nó không được thành công. Đấy là một là cái sự chăm sóc của mình dành cho cái người kế cận của mình nó không được như là thầy làm. Thì đấy là một cái bài học. Cái thứ hai là hầu hết em thấy là các nhóm chỉ là như là mang tính duy trì nhóm thôi, chứ họ không biết là cái mục đích nhóm hay là cái khải tượng là phải nhân thêm hay gì đấy, hay là không biết hoặc là không có chú tâm vào cái việc đấy, cho nên là nó chỉ mang tính duy trì, và cứ đến một thời gian thì nó gặp một cái tình trạng là nó cứ bão hòa, nó giảm dần. Đấy thì thầy thì ý là em chỉ học một bài học thôi, chứ không câu hỏi thì tôi không hỏi, chia sẻ như vậy. Saying thank you for very good lesson. Two lessons that he learned from what you described. That he knows why we don't experience success in terms of multiplication, because we don't pay good care for the future leaders, and also many small groups that we have, just in a maintaining mode status, but not missional enough, not have the mission or vision of multiply. So we just keep meeting each other, just maintain the status. That's for fellowship. And, yeah. Okay. Okay. Thông thường cái quá trình này của thầy là mất khoảng bao nhiêu lâu thời gian, và trong cùng một thời điểm thì thầy thông thường. Tôi có một câu hỏi là một cái quá trình này của thầy để đào tạo một người môn đệ kế cận thì nó hết khoảng bao lâu thời gian, và trong cùng một thời điểm thì thầy thường làm việc với một hay là bao nhiêu người tập sự? He's asking like how long does it take for you the procedure to training a future leader from the time of observed identification till the release, and at one time how many people that you train? Great questions. Vâng, câu hỏi rất hay. How fast it takes depends on the apprentice. Some apprentices are very driven. Cái tốc độ huấn luyện nó nhanh hay chậm bao nhiêu nó còn tùy thuộc vào cái người tập sự đó. Có một số người tập sự là rất có động lực. And they're like a sponge. They just want to learn. Giống như là cái bọt biển vậy, luôn luôn muốn học, lúc nào cũng hút. And so what I'm trying to do is to assess, are they mature or are they growing in their faith? Yeah. Thì trong trường hợp đó thì cái điều mà tôi hay muốn đánh giá đó là họ đã trưởng thành chưa, hay là họ còn đang trong quá trình tăng trưởng. Are they skilled or unskilled in their leadership? Có kỹ năng lãnh đạo chưa, hay là chưa có kỹ năng? Once they get to be mature and skilled, they're ready to go. Khi mà đã vừa trưởng thành để vừa có kỹ năng thì là sẵn sàng chuẩn. So it depends on the person. Cho nên toàn tùy thuộc từng người. And what was the second question?
Can you specify? Of course, it depends on the person, but can you specify some cases? Shortish and longish? Yeah, so the quickest I was able to do this, 1 semester. Meaning 6 months? Yeah, so like the school calendar, so from like a January to May, something like that. Okay. Cái trường hợp nhanh nhất mà thầy huấn luyện là khoảng một học kỳ, có nghĩa là khoảng 4-5 tháng. Usually I'm thinking of a couple of scenarios where it was 1 semester, we met every week. Nhưng mà cái trường hợp đó, một vài trường hợp mà sau 4 tháng mà được tức là thành trưởng nhóm rồi ấy, thì là thầy gặp cái người đó hàng tuần. Yeah. But then it has also lasted up to 2 years. Đôi khi có những trường hợp kéo dài đến 2 năm. And as far as how many can you handle is up to you. Thế còn cái việc là bạn dạy được bao nhiêu người, cái đó là tùy bạn. Trong kinh nghiệm của thầy, em có một câu hỏi nữa. Trong kinh nghiệm của thầy thì thầy thông thường là prefer cái việc là đào tạo một hay là thầy gom lại 2-3 bạn trong một cái nhóm gọi là nhóm nòng cốt để mà thầy huấn luyện? From based on your experience, you prefer one by one training or one to a group, focus group? I prefer one because of my life schedule. One to one, right? One to one because of my life schedule, but I work with a guy who he has groups of 3: Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. So he has 15. Thì thầy thì thích thầy thì là hay dùng 1-1, đơn giản là bởi vì cái thời khóa biểu của thầy, cái lịch cuộc sống với lại thời khóa biểu nó như thế thì nó mới thuận tiện. Thế nhưng mà thầy lại biết cũng có cái người mà gặp như thế là một lúc là huấn luyện 3 người, và tối thứ 2, tối thứ 3, tối thứ 4, thứ 5, thứ 6 nó là 5 ngày liền. Và như vậy một lúc anh ta huấn luyện 15 người. But his kids have moved out, so it's just he and his wife, so he has lots of time. Nhưng mà bởi vì là ông này là có con lớn hết rồi, đi ra ngoài hết rồi, thì cũng mỗi 2 vợ chồng nó, như thời gian nó vô biên. So Joseph, I think we've been here over an hour, so I think we should take a break. Yeah, I need that. Yeah. So 9:25. Bây giờ chúng ta nghỉ giải lao nhé, anh chị em nhé, chúng ta nghỉ giải lao. Thank you. The gospel-centric nature of community demands the multiplication of communal influence. Cái bản chất lấy tin lành làm trọng tâm của cộng đồng thì khiến cho cái việc là cần phải nhân bội cái ảnh hưởng cộng đồng là điều cấp thiết, là điều cần thiết. If a leader invests in an apprentice, and then they go make 2 groups, and they have an apprentice, and they make 2 groups, this is the result. Nếu một người trưởng nhóm mà đầu tư vào cái người tập sự và sau đó đi ra để lập nhóm mới, sau lại chính những người tập sự đó khi trưởng nhóm rồi, thành trưởng nhóm lại đầu tư một người khác nữa, và cứ như vậy nhân bội thì kết quả nó là như thế này, như trên màn hình. Opposite. No, it goes like this, because this is the group leader, and the small circle is the apprentice. Okay. Cái vòng tròn to là trưởng nhóm, còn cái vòng tròn nhỏ là người tập sự. And then they make 2 groups, and now they have thành 2 nhóm. And they make 2 groups. They make 2 groups. They make 2 groups. Tạo 2 nhóm. Yeah. So the visual is motivating to see what God can do with obedience. Cái hình ảnh đó thực sự nó cũng rất là tạo động lực cho chúng ta khi chúng ta thấy điều mà Đức Chúa Trời có thể làm nếu như chúng ta vâng lời. Now, the practical integration of the practical implementation of multiplication doesn't always work the way we think it does. It doesn't always work the way we want it to. Okay. Nhưng mà việc thực hiện cái mô hình nhân bội trên thực tế không phải lúc nào cũng có được kết quả như chúng ta mong muốn.
So there are 6 principles I would like to share with you. Vì vậy cho nên có 6 cái nguyên tắc mà tôi muốn chia sẻ cùng các bạn. The first is this. Cái thứ nhất là thế này. In general, people do not want to multiply. Nói chung là người ta không muốn nhân bội, không muốn chia ra. This is usually a symptom of vision drift. Thông thường thì đây là cái triệu chứng của việc là đã lệch khải tượng. Nó hơi bị trôi dạt khỏi khải tượng. Relationships and the comfort of the group usually prevent people from wanting to multiply. Cái mối quan hệ cũng như là cái sự thoải mái ở trong nhóm thông thường cũng cản trở người ta nhân bội. So as the leader of the group, the best remedy is to cast vision, vision, vision. Và vì vậy cho nên cái liệu pháp chữa ở đây là cách tốt nhất, đó là truyền đạt khải tượng và khải tượng. The second principle is this. Và cái nguyên tắc thứ hai là thế này. Leaders generally will dance around the topic, or they'll tell you what you want to hear in order to not talk about multiplication. Người trưởng nhóm nhiều khi cũng hay nói vòng vèo nhiều thứ khác nhau, nhưng mà không muốn nói về việc nhân bội. So you want to be attentive and pay attention to your leaders at all times. Cho nên bạn cần phải luôn luôn biết chú ý để lắng nghe những cái trưởng nhóm mà bạn đang có. I've had experiences at church where I will ask a leader how their group is going, and they will tell me about every aspect of the group except multiplication. Tôi có nhiều trường hợp trong hội thánh khi tôi hỏi những người trưởng nhóm là nhóm của họ hiện đang hoạt động như thế nào, thì họ nói về đủ các khía cạnh khác nhau của nhóm, trừ cái phần chia nhóm thôi, trừ cái phần nhân bội thôi. When I ask them who their apprentice is, they usually will look at the ground or avoid the topic altogether. Khi mà tôi hỏi họ về việc ai là người tập sự của họ đó, thì thông thường họ nhìn xuống đất hoặc là nhìn quanh quẩn đâu đó. It makes them very uncomfortable, but it tells you they need to be paid attention more. Khiến họ cảm thấy rất không thoải mái, và cái dấu hiệu như vậy cho biết rằng là bạn cũng cần phải lưu tâm đến họ nhiều hơn. So with these leaders, sometimes if they just won't talk about it, you need to pull them aside privately. Bởi vậy cho nên đối với một số trưởng nhóm như vậy, nếu như họ không muốn nói về điều đó, đôi khi bạn cần phải kéo riêng ra mà nói chuyện. I've even been in a scenario where I've been able to get the leader privately, and I finally just had to say, just tell me what is wrong. Tôi đã có những trường hợp mà phải gặp riêng được cái người trưởng nhóm đó, và cuối cùng tôi cũng nói thẳng luôn là cậu có cái gì không ổn thì nói thẳng cho tớ xem nào. 9 times out of 10, their response is, I'm just scared. Scared. 9 trong 10 trường hợp thì cái câu trả lời của họ đó là đơn giản là tôi sợ. Which of course then you handle the situation differently as more of a pastor. Vì tất nhiên trong trường hợp đó bạn cũng sẽ phải xử trí tình huống một cách khác hơn, giống như trong vai trò của một người chăn bày, một người mục sư. And clearly those types of leaders need more time. Thông thường thì những cái người lãnh đạo, những người trưởng nhóm như vậy đang cần được chăm sóc nhiều hơn, nhiều thời gian hơn. The third tip is this. Cái lời khuyên thứ ba là thế này. Leaders who understand the value of multiplication, những người trưởng nhóm hiểu giá trị của sự nhân bội, will produce solid, healthy leaders. Sẽ sản sinh ra những người trưởng nhóm lành mạnh. Like the roots of a tree, vision is rooted deep in their soul. Giống như rễ của cây, cái khải tượng được đâm sâu trong linh hồn của họ. They understand that because of what Jesus has commanded his church to do, they must have an apprentice and multiply. Họ hiểu rằng bởi vì đây là điều mà Chúa Giêsu đã ra lệnh cho hội thánh của Ngài phải làm, cho nên họ cần phải có người tập sự và phải nhân bội. You can't force people
multiply, or else they will not have a good attitude or a good heart. Nhưng bạn không thể ép người ta phải nhân bội được, trừ trường hợp là chính họ sẽ có một cái thái độ tốt. The fourth principle or tip is this. Cái lời khuyên, cái nguyên tắc thứ tư là thế này. Stories are better than words. Những câu chuyện để hay hơn là lời nói. Share stories of successful multiplication. Hãy chia sẻ những câu chuyện nhân bội thành công. Leaders who multiply an apprentice out into the church should be celebrated. Những người trưởng nhóm mà giúp huấn luyện được những người tập sự trở thành những người trưởng nhóm mới, những người như vậy cần phải được khen ngợi trước hội thánh. Not like they're a celebrity and people should worship them, but that we should encourage them. Không phải là chúng ta khiến họ trở nên nổi tiếng và người khác ngưỡng mộ họ theo cái nghĩa không tốt, nhưng mà chúng ta cần phải khích lệ những cái tấm gương như thế. And lift them up as an example for leaders who are still struggling in this area. Và đề cao họ như là những cái tấm gương giúp ích cho những cái người trưởng nhóm mà bây giờ còn đang gặp khó khăn trong quá trình nhân bội. Every church has a different culture. Hội thánh nào thì cũng có một cái văn hóa riêng. And the churches that I have been in, we have not used the phrase split a group. Và trong cái hội thánh mà tôi ở đó trước đây thì chúng tôi không sử dụng cái từ là chia nhóm. We never wanted to be perceived, or meaning we didn't want the church to view us as taking a healthy group and breaking it up into two groups. Chúng tôi không muốn để hội thánh và dân sự hội thánh có cảm nhận là chúng tôi chính là những người mà đang một nhóm nó đang lành mạnh thế này tự nhiên đang bẻ đôi nó ra. We just found it makes people mad. Bởi vì cái nhận định như thế sẽ khiến người ta rất bực bội. The story normally goes like this. You asked us to form community like in John 17. Now you broke it up. Người ta thông thường người ta sẽ nói này, chính ông đề nghị chúng tôi là hãy tạo thành một cái cộng đồng giống như Giăng chương 17. Thế rồi bây giờ thì lại chia chúng tôi ra. So I tell them, we don't split groups, we multiply leaders. Cho nên tôi hay nói với họ là chúng ta không có chia nhóm, mà chúng ta là nhân bội người lãnh đạo thôi, nhân bội trưởng nhóm thôi. And when we disciple those apprentices, we tell them, invest in those around you and invite them to your group. Và khi mà chúng tôi huấn luyện cái người tập sự, chúng tôi nói với họ những trưởng nhóm ấy, là hãy đầu tư vào những người tập sự và mời họ đi cùng. The fifth principle is this. Lời khuyên thứ 5 là thế này. The Holy Spirit will raise up leaders for His kingdom. Đức Thánh Linh sẽ dấy lên những người trưởng nhóm trong vương quốc của Ngài. He will touch their heart and tap them on the shoulder. Ngài sẽ đụng chạm tấm lòng cũng như là sẽ vỗ lưng, vỗ vai của họ. And when He taps them on the shoulder, it is their decision to turn around and say yes or not. Và khi Ngài vỗ vai họ thì cái việc họ có quay lại để nói vâng hay không thì tất nhiên đấy là quyết định của họ. Think of it this way. You don't have to convince a leader to lead. Hãy nghĩ theo cách này này, thực ra thì bạn không cần phải thuyết phục một người lãnh đạo hãy lãnh đạo. Because leaders lead. Bởi vì đã là lãnh đạo thì thông thường là anh ta hay lãnh đạo. The Spirit has already done the work. All before creation began. All we have to do is find them. Đức Thánh Linh đã làm xong công việc đó rồi từ trước khi sáng thế. Tất cả những việc của chúng ta cần phải làm đó là tìm ra họ thôi. We have to do we have to prepare them, which is why we disciple them, but the Spirit's done the work. Chúng ta cần phải chuẩn bị họ và vì vậy cho nên chúng ta môn đệ hóa họ, nhưng mà Đức Thánh Linh là đấng làm công việc. Like someone who's on a beach with a metal detector going over the sand. We are looking for leaders. Giống như là một cái người ở ngoài bãi biển mà đi dò bãi cát ấy, chúng ta cần phải đi tìm những người trưởng nhóm. And it's comforting to know that the Spirit has already placed them there. We just have to find them. Và chúng ta biết rằng Đức Thánh Linh cũng đã đặt họ sắm sẵn những người như vậy rồi. Chúng ta chỉ cần phải tìm ra họ thôi. The last tip or principle is this.
Và cái lời khuyên này, cái nguyên tắc cuối cùng là thế này. When training small group leaders or even for your own group, Khi huấn luyện những người trưởng nhóm nhỏ hay là thậm chí là huấn luyện cho nhóm của bạn, name reality for the group. hãy nói rõ hiện thực, tình hình thực tế cho nhóm. And that is, this hurts and it should hurt. Và cái thực tế đó là như thế này, đó là cái việc nhân bội nó cũng gây đau đớn và nó đúng là nó phải như vậy mới đúng. If Joseph was in my group and Joseph left to go lead another group, we're going to miss Joseph. Nếu chẳng hạn anh Joseph ở trong nhóm của tôi và bây giờ anh Joseph rời đi để dẫn một nhóm mới thì chúng tôi sẽ nhớ anh ấy. And we need to acknowledge that it's okay to feel sadness over Joseph no longer being in our group. Và chúng ta cũng phải nhìn nhận rằng là đúng là cái chuyện mà anh Joseph, chúng ta cảm thấy buồn và anh Joseph không ở trong nhóm chúng ta nữa, đó là cái chuyện bình thường, đó là chuyện tự nhiên. I have found that people typically understand the vision of why we need to multiply. Tôi thấy rằng là thường khi mà những người mà hiểu được cái khải tượng, lý do vì sao chúng ta phải nhân bội, but they just want to feel sadness for a little while. nhưng mà họ hiểu cái điều đó, nhưng mà họ cũng có thể muốn cảm nhận cái sự buồn rầu đó trong một thời gian. But as a leader, we can't leave them in sadness. Nhưng mà như là người trưởng nhóm, chúng ta không thể để bỏ mặc họ trong sự buồn rầu. So we bring them stories of success, meaning chúng ta kể cho họ những cái câu chuyện thành công. we think of all of the people in our church who do not have relationships, no friendships, no community. Chẳng hạn nghĩ về những cái trường hợp những con người ở trong hội thánh hay trong cộng đồng mà không có mối quan hệ nào với người khác cả. And because this group launched Joseph out into starting another group, they can find community. Nhưng bây giờ nhờ cái việc là nhóm của chúng ta đã để cho anh Joseph đến cái chỗ đó, thì những người như vậy bây giờ có thể tìm thấy được một cộng đồng. Are there any questions on those principles or tips? Không biết các bạn có câu hỏi nào không về những cái nguyên tắc hay là những cái lời khuyên mà thầy vừa trình bày? Okay, let's move on to assimilation. Vâng, thế bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần thích nghi. This is all about how you attract people or encourage people to join groups. Ở đây ám chỉ là làm thế nào để bạn thu hút hay là lôi kéo người đến với nhóm. I'm going to bring to light some important information, but you must understand this. Tôi cũng sẽ cung cấp một vài thông tin mà tôi nghĩ rằng quan trọng, tuy nhiên các bạn cần phải hiểu điều này. Since the time of Jesus, the most effective way to get people to join a group is by inviting them. Từ thời của Chúa Giêsu, cái cách tốt nhất để đưa người đến với nhóm đó là mời họ. Nothing can replace a personal invitation to your group. Không có gì có thể thay thế được cái lời mời cá nhân người ta đến với nhóm của bạn. Even if the pastor of the church stood up in front of you and said, you need to be in a group, the personal invitation will be more meaningful than that. Kể cả là có mục sư đứng trước bục giảng nói rằng anh cần phải tham gia trong nhóm nhỏ, nhưng mà một lời mời của một cá nhân đến với một người nào đó nó vẫn còn có ý nghĩa hơn nữa. And the reason is because you have a relationship with them. Và cái lý do là bởi vì là bạn có mối quan hệ cùng với họ. I have heard time and time again people say, the pastor's paid to say that. Tôi nghe hết lần này lần khác người ta nói này, ông mục sư thì ông được trả lương rồi, ông phải nói thế. And it makes them go, you know, he has to say those things. But a friend, that means something. Cho nên ông phải nói như thế thôi, buộc phải nói thế thôi. Thế nhưng mà bây giờ khi một người bạn nói, có một mối quan hệ thì nó sẽ tạo nên khác. Cái phần mà từ nãy giờ từ trước giờ dịch thích nghi đây, anh chị em có thể nói là đơn giản là mời người vào nhóm thôi, cho nó dễ, đúng, thêm người vào nhóm luôn. Assimilation không cái từ thì nghĩa thì đúng rồi, nhưng mà chọn cái từ cho dễ hiểu. Yeah, sure. So
That's one bucket. The other bucket is what could we do as church leaders? Đấy là một phần. Phần khác nữa đó là như những người lãnh đạo hội thánh thì chúng ta có thể làm gì? So an effective method of inviting newcomers into small groups is to do it in community. Một cái phương pháp hiệu quả để mời thêm người vào trong nhóm đó là làm cái điều đó trong cộng đồng. To start, you want to get people who are creative to help you think of different ideas. Bạn muốn tập hợp với một số những người sáng tạo giúp cho bạn có những ý tưởng. You know, there are people in your church probably who have occupational skills they use all during the week that could help you. Và có lẽ là trong nhóm các bạn cũng có trong hội thánh bạn có những cái con người mà họ có nghề nghiệp, họ đã sử dụng họ làm cái công việc đó hàng ngày và họ có thể giúp đỡ bạn, có chuyên môn. And this is a good opportunity to invite them into the process to help you think through getting people in groups. Và đây là cái cơ hội tốt để mời họ đến cùng với bạn để giúp bạn nghĩ thật kỹ về cách mời người đến nhóm. For example, if there's someone in your church who is in the marketing industry. Lấy ví dụ nếu như có ai đó trong hội thánh các bạn là người làm marketing. If there's someone in the sales industry. Hoặc là bán hàng. If there's someone in the accounting industry. Hoặc là kế toán. These types of people can help you think about creative events to get people in groups. Những người đó có thể giúp đỡ các bạn để tạo sự kiện, mời người đến nhóm. That's one of the hallmarks of good leadership is to surround yourself with people smarter than you. Một trong những cái thành công của một cái người của công tác lãnh đạo đó là được vây xung quanh mình những cái người giỏi hơn bạn, tập hợp với những người giỏi hơn bạn xung quanh mình. So once you get these people together, you want to develop strategies that will work at your church. Cho nên khi bạn có được tập hợp với những con người như vậy rồi thì các bạn muốn đưa ra chiến lược tốt cho hội thánh của bạn. You will also want to identify any obstacles you might face. Bạn cũng muốn xác định xem là có những cái sự cản trở, những sự trở ngại nào phải đối diện hay không. And then figure out how you can overcome those obstacles and put it on a timeline. Và sau đó nghĩ đến việc là bạn sẽ vượt qua những cái trở ngại đó như thế nào và đặt nó ra, đề nó ra trong cái thời gian biểu của bạn. I want to give you a word of caution. Tôi cũng muốn có một cái lời cảnh báo bạn thế này. There is a book out there called A Search to Belong. Có một cuốn sách ở ngoài tiệm sách ngoài kia, trong đó cuốn sách có tựa đề nó là Cuộc tìm kiếm để được thuộc về. It's by a man named Joseph Myers. Viết bởi tác giả tên là Joseph Myers. And he argues that people experience community in different social spaces. Và ông ấy cho rằng là người ta trải nghiệm cái tính cộng đồng ở một số những không gian khác nhau. He lays out 4 different spaces or environments in which people feel community, feel connected. Và ông có đề ra 4 cái không gian hay là 4 cái môi trường mà ở đó người ta cảm thấy được kết nối, cảm thấy có tính cộng đồng. Think of it as concentric circles. Hãy nghĩ về điều này giống như là những cái vòng tròn đồng tâm. So the outer circle was something he would call communal space. Cái vòng ngoài ông ấy gọi đó là không gian chung. This would be I feel a connection to this person because we're both from Vietnam. Lấy ví dụ như là tôi cảm thấy có sự kết nối với anh này bởi vì cả hai chúng tôi đều là người Việt Nam. Or we are both followers of Jesus Christ. Hay là cả hai đều là người theo Chúa. The next space is social space. So that's the next circle, social space. Không gian hay cái môi trường tiếp theo ông ấy liệt kê ra đó là không gian xã hội hay môi trường xã hội. So an example of that would be that we're in this class together. That's how we know each other.
Ví dụ như chẳng hạn chúng ta cùng học lớp này với nhau, vì vậy cho nên chúng ta biết nhau. Or maybe we go to the same church and we see each other on a regular basis. That's how we're friends. Hoặc chúng ta đến cùng một hội thánh, chúng ta thường xuyên gặp nhau, vì vậy cho nên chúng ta là bạn. The next circle after that is what they call personal space. Cái vòng tiếp theo là cái điều mà tác giả này gọi đó là không gian riêng. That is where most of your small group connections exist. Cái kết nối ở trong nhóm nhỏ các bạn ấy đa phần là tồn tại vì cái It's personal. It's personal. They know a lot of personal things about you. Mang tính cá nhân, tại vì các thành viên khác trong nhóm biết rất nhiều điều riêng tư về bạn. And then the center circle is what he calls private space. Và cái vòng tròn cuối cùng, vòng tròn nhỏ nhất ấy, ông ấy gọi đó là không gian. And just as the word means, there are not very many people in the world that know this about you. Không gian riêng tư. Đây là cái mà chỉ bạn mới biết, người khác không biết. Communion. Communal. No, it's okay. Oh. Okay. You let them to ask question, no? The last one is private space. Okay. In the center circle. Đây là không gian kín, đây là không gian bí mật. I'm not a very good artist. Okay, sorry. Yeah, so it's private space. So this is only very few people are in this circle because it's private. Rất ít người ở trong cái vòng này tại vì nó có tính riêng tư. Okay, so what he's saying in the book is this. Cái điều mà tác giả ấy nói trong cuốn sách đó là thế này. Because people are at different places on this spiral of growth we talked about yesterday. Vì người ta đang ở những cái vị trí khác nhau trong cái vòng xoắn ốc tăng trưởng mà chúng ta có nói tới. People may not be looking for the type of community you're trying to provide them. Cho nên người ta có thể không đang tìm cái dạng cộng đồng mà bạn đang cố gắng đưa ra cho họ đâu. For example, if you set up your cell groups to be an area for a personal space. Đấy, bởi vì vậy cho nên nếu lấy ví dụ như bạn định là cái nhóm của mình sẽ trở thành một cái nơi cho không gian cá nhân. And they say, let me get you another visual here. So if you set it up for personal space, they may be only interested in this communal space. Có thể thì bạn định lập cái nhóm của mình là nó có tạo một cái không gian cá nhân cho các thành viên. Nhưng mà có thể cái người đến thì lại chỉ muốn có một cái không gian chung thôi. So I'm saying be careful because sometimes we are like, why don't people join groups? And the answer is because they don't want what we're selling. Yeah. Tại sao tôi nói điều này? Tại vì đôi khi chúng ta hỏi là tại sao người ta không gia nhập vào nhóm của chúng ta nhỉ? Họ không gia nhập bởi vì chúng ta đang không bán cái họ cần. Are there any questions on that? Không biết có câu hỏi nào về điều này không ạ? Okay, I'm going to move pretty quick now, Joseph, because I want to make sure I have time for questions at the very end. Okay. Okay, so let's move to some best practices for assimilating people into small groups. Chúng ta sẽ chuyển sang phần nói về một số những cái thực hành tốt để mời người gia nhập nhóm. You want to make sure gia nhập nhóm. Yep. Sure. You want to make sure there are easy and obvious ways to get into a group. Chúng ta cần biết rằng là có một cách rõ ràng và cũng như là cách dễ nhất để gia nhập một nhóm. We live in a world where everything is instant. We don't have to wait for anything. Chúng ta đang sống trong một cái xã hội mà mọi thứ đều muốn ăn liền, chúng ta không muốn đợi gì cả. So think about how can someone join a group in one step? Vậy chúng ta hãy nghĩ đến việc là làm thế nào đây để một người sẽ gia nhập nhóm trong một bước.
Another best practice is to have creative and influential promotion. Cái thứ hai đó là thực hành thứ hai đó là tạo nên một cái nghĩ ra một cái cách quảng bá mà ảnh hưởng. A good way to do this is to never underestimate the power of stories. Và một lần nữa ở đây cũng nói rằng đừng bao giờ đánh giá thấp sức mạnh của những câu chuyện. Stories of people who are enjoying the Christ life in community speak volumes to people not in community yet. Những câu chuyện về những con người ở trong đấng Christ và được gây ảnh hưởng tốt khi họ ở trong cộng đồng, cái đó sẽ nói rất nhiều đối với những người mà chưa ở trong cộng đồng nhóm nhỏ. Another suggestion is to know your numbers. Một đề xuất nữa đó là các bạn cũng hãy biết cái số của mình. This can help set expectations for your church. Cái đó nó cũng sẽ giúp tạo nên cái sự kỳ vọng cho hội thánh của bạn. You need, at very minimum, on a monthly basis, to know how many people in your church are in a small group. Bạn ít nhất là hàng tháng cần phải biết là bao nhiêu người trong hội thánh của bạn đang tham dự nhóm nhỏ. And that will determine the scale, the size of events you need to have to get people in groups. Và cái đó nó cũng sẽ xác định cái dạng cũng như là cái mức độ của những cái sự kiện để khích lệ các tín đồ đến tham dự nhóm nhỏ. Another best practice is to not let, we call them group seekers, people looking for a group, not let group seekers fall through the cracks, get lost. Đó là một điều nữa, đó là chúng ta cũng không nên để cho những người đang tìm nhóm mà cảm thấy bị lạc mất, không biết tìm nhóm là thế nào. So you want to try to set up a system at your church where there are multiple people looking out for group seekers. Yeah. Cho nên là bạn cần phải có cái trong hội thánh cần phải có cái cách thức thế nào đó để có nhiều người làm cái công việc tìm những cái người mà đang đi tìm nhóm, tìm những cái người mà đang muốn được tham dự nhóm nhỏ. At our church we have 4 levels of people who are looking for group seekers so they don't get lost. Yeah. Trong hội thánh của chúng tôi có tới 4 mức độ, 4 nhóm khác nhau để tìm những cái người mà đang đi tìm nhóm nhỏ đó để cho họ khỏi bị lạc. We have the person who they talk to at church services. Trước hết là có một người mà họ có thể trò chuyện cùng ở trong các buổi nhóm của hội thánh. We have a group, a lady in the office who helps us manage all of the people on the computer. Chúng tôi có người phụ nữ ở trong văn phòng giúp quản lý danh sách tên của tất cả những người này trên máy tính. Cho nên không biết là ai đâu như thế nào. We have the small group pastor. Chúng tôi có vị mục sư nhóm nhỏ. And then we have the small group leader that they will end up with. Và chúng tôi có trưởng nhóm nhỏ nữa. Suy cho cùng là những người tìm kiếm thì sẽ đến với trưởng nhóm nhỏ để tham gia nhóm. So if we lose their information or we don't know if they connected to a group, that's a big problem. Cho nên nếu mà chúng ta mất thông tin, không có thông tin về họ, không biết là họ có biết họ đã kết nối với nhóm như xưa thì đôi khi sẽ gặp khó khăn. Another thing I would say is to watch out for emotional reactions. Một điều nữa tôi muốn nói này, đó là hãy cẩn thận với lại những phản ứng có tính cảm xúc. God has placed very persuasive and passionate pastors in our churches. Đức Chúa Trời cũng đã sắp đặt có những cái vị mục sư rất là nhiệt huyết ở trong các hội thánh của chúng ta. And these pastors can persuade many people to join groups. Và những mục sư đó có thể thuyết phục rất nhiều người, rất nhiều tín đồ tham gia vào nhóm nhỏ. Their emotions get all stirred up and they want to act on the message right then. Họ sẽ được xúc động, được cảm động và họ sẽ ngay tại đó họ muốn hành động và gia nhập nhóm.
But in many churches, they don't ever end up going to a small group. Nhưng mà trong rất nhiều hội thánh cuối cùng họ lại không phải là gia nhập nhóm nhỏ. Now, we have never asked every single person why, but we have concluded it was an emotional reaction. Chúng ta chưa bao giờ hỏi từng người một lý do vì sao, nhưng mà cuối cùng chúng tôi rất kết luận là rất nhiều khi người ta chỉ có cái phản ứng về mặt cảm xúc thế thôi, đáp ứng về cảm xúc vậy thôi. They didn't count the cost of what sacrifice will be required to participate in a small group. Họ chưa tính những cái giá là phải có những cái hy sinh gì khi mà tham gia một nhóm nhỏ, trở thành một phần của nhóm nhỏ. Okay, for the last 30 minutes, I want to talk about how to evaluate your small group ministry. Và trong vòng 30 phút cuối này tôi muốn nói về việc làm thế nào để đánh giá mục vụ nhóm nhỏ của bạn. And then after I talk about this, we will open it up for questions on any topic. Và sau khi nói xong trình bày xong phần đó rồi thì tôi sẽ có phần câu hỏi cho bất kỳ đề tài nào. Joseph, are we okay? Do you think we need a break? Short one, 5 minutes maybe. Okay, I'm fine. Chúng ta nghỉ giải lao ngắn 5 phút trước khi thầy chuyển sang đề tài mới. Có cô Vân nữa không vậy? Cô Vân. Cô Vân ơi. Vân không ạ? Ừ. Có phải gọi Vân không ạ? Tối đây tôi một siêu Việt đây. Cái bài tập đó cô, bài tập mà môn mình học đó, trắc nghiệm đó, cô nhận được bài chưa? Bài trắc nghiệm môn cơ đốc giáo dục đó, cô nhận được chưa? Dạ gửi khi nào hả một sư hả? Ủa cô chưa nhận được hả? Dạ bốn gửi mươi mấy câu trắc nghiệm á. Nào ạ? Lâu chưa một sư? Tại em ở dưới quê á, thành ra không rày, không có xem email rồi lên nhà vô học hả? Em từ quê không có đem cái laptop theo. Chút tôi gửi cho cô, tranh thủ làm đi. 20 đến 23 hôm nay hết hạn rồi. Câu hỏi trong cái môn học mà trước đó, học tháng trước mình học đấy, cái tài liệu nằm trong đó đó. Bây giờ cô như nhận, chút tôi gửi cho cô nha, gửi cho cô, giờ cô lo tranh thủ làm đi. Học tháng trước là môn à? Dạ một sư nhắc em làm phải không? Môn nguyên tắc giáo dục, nguyên tắc giáo dục. Bữa nay đường truyền xấu quá, thành ra thật sự là nghe rất là khó. Đường truyền yếu quá chừng luôn. Rồi còn cái môn trước cô nộp chưa? Dạ đường truyền yếu quá, Vân nghe không rõ một sư. Vậy đó hả? Dạ. Rồi bây giờ cô đang gặp nhiều khó khăn một sư ơi. Một sư Việt gửi bài cho chị Cẩm Vân nói rằng là môn nguyên tắc giáo dục nghe một sư Việt để chị dễ theo dõi. Dạ một sư Việt nói Vân nghe được câu đầu á, cô Mai có nghe là hỏi có gửi bài trắc nghiệm có nhận được chưa, rồi cái khúc đuôi thì dạ, đường truyền nó xấu quá Vân nghe không được. Dạ cái bài kiểm tra của môn nguyên tắc giáo dục đó chị Vân. Cô nói lại Vân cũng mới nghe được một phần câu à. Một sư Việt sẽ gửi bài kiểm tra môn nguyên tắc giáo dục cho chị, bài trắc nghiệm. Chị Văn nghe không ạ? Cô đã có chưa? Đã có cái bài làm trắc nghiệm chưa? Môn nguyên tắc giáo dục mình học tháng trước á.
Dạ nghe vẫn chưa được á cô. Mà có nhận được chưa? Nhận được cái bài tập mà trắc nghiệm chưa? Rồi tôi gửi cho con nha. Dạ. Cô Mai hả? Em nghĩ là chắc nhận được rồi á mục sư, mà làm thì chắc Vân chưa làm, cho nên mục sư hỏi thì Vân không trả lời được á, là vậy. Tại vì Tết lu quá. Dạ chào mục sư Tùng. Dạ, nãy cô gọi tôi hả? Nãy có nghe mà không có rảnh tay. Có công chuyện xíu. Dạ. Dạ, có gì? Mục sư Tùng ơi, tối nay mục sư Tùng 7 giờ mục sư Cái nhớ điều kiện của Vân nó yếu quá mục sư. Dạ, 7 giờ. Dạ. Dạ 7 giờ lấy cái tin của mục sư Trần Đào á. Dạ, cảm ơn cô. Dạ mục sư có rồi không? Dạ, có. Dành cho sư một chút phút cho có điều kiện. Xin Chúa hãy giúp đỡ để chúng con nghe rõ tiếng của mình, để chúng con học phần cuốn của bạn về tình cảm Chúa trong danh Chúa Giêsu Christ. Amen. Joseph, you there? Yes. All right, we ready? Yep. Okay, so we will talk briefly about evaluation and assessment. Bây giờ chúng ta sẽ nói một chút ngắn gọn về việc đánh giá. So small group evaluation is a process. Đánh giá hệ thống nhóm nhỏ cũng là một quá trình. And it's a process designed to determine whether the small group ministry met the desired goals. Tức là để đánh giá xem là các cái nhóm nhỏ của chúng ta có đang đạt được những mục đích đề ra cho nhóm nhỏ hay không. When dealing with evaluation, there are two terms that most churches deal with. What do you mean by terms? So the two terms are lead indicators and lag indicators. Okay. Vâng, và khi nói về việc đánh giá nhóm nhỏ thì đa số các hội thánh sử dụng hai cái thuật ngữ thế này. A lead indicator measures something that leads to the goal. Thứ nhất đó là chỉ số hướng dẫn, tức là cái chỉ số cho biết là có cái gì đó có đang dẫn tới mục đích hay không. It's something we can influence. Có điều gì đó chúng ta có thể ảnh hưởng không? A lagging indicator measures the goal or the result. Sorry, what indicator? A lagging. Lagging. So something that trails behind. Such bear for me a little bit. Yeah. Such a way.
Let me see if I can look up a definition. I have, but I just want to use. Okay. Because. Okay. Yeah. To hang back. Because I think we should use the word. Okay. Tôi tại vì hai cái thuật ngữ này nó cũng hơi chuyên môn trong giới doanh nghiệp, cho nên tôi sẽ dùng cái cách dịch của họ trước nhé, rồi sau đó áp dụng vào trong nhóm nhỏ như nào thì có gì chúng ta sẽ điều chỉnh sau ạ. Có hai dạng chỉ báo, một là chỉ số báo trước sự thay đổi leading indicator, và chỉ số báo sau khi đã thay đổi là lagging indicator. Okay. So, and the main point to take from those two terms is really the definitions. The most important thing to remember are the definitions. Rồi, có lẽ cái điều quan trọng nhất cần nhớ ở đây đó chính là cái định nghĩa của hai cái chỉ số này. So in evaluation, you want to measure the goal. Tóm lại là trong cái quá trình đánh giá này thì bạn muốn đo lường cái mục đích này. And you want to measure the thing that led to the goal. Và đo lường những cái mà dẫn đến mục đích. There is a phrase that is helpful for church pastors. Có một cái cụm từ mà cũng rất là hữu ích cho các mục sư hội thánh. And it goes like this: measure what you manage. Đó là hãy đo lường những cái gì bạn đang quản lý. If you're not going to do something with the data that you collect, don't measure it. Thế nếu như bạn không làm gì cả với lại những cái dữ liệu mà bạn thu thập thì đừng thu thập nó làm cái gì. The data you collect is meant to start conversations, not determine decisions. Những cái dữ liệu mà bạn thu thập được ấy, nó cần phải có tác dụng là khởi đầu cái cuộc đàm thoại, cuộc trò chuyện, chứ cũng chưa hẳn là để xác định quyết định. Evaluation is also biblically based. Cái việc đánh giá cũng là một việc làm có cơ sở kinh thánh. Psalms chapter 15 verse 2. Thi Thiên chương 15 câu 2. We're supposed to speak truth from the heart. Trong đó có nói rằng chúng ta cần phải nói thật. Proverbs chapter 15 verses 2 and 4. Châm ngôn chương 15 câu 2 câu 4. Wise people speak with knowledge and bring healing. Người khôn ngoan thì mang đến sự chữa lành. Proverbs chapter 15 verse 23. Chương 15 câu 23. How good is a timely word. Cái lời mà đúng thì thật là tốt đẹp biết bao, lời phải thì. Proverbs chapter 16 verse 13. Châm ngôn chương 16 câu 13. Leaders value people who speak the truth. Những người lãnh đạo thì hãy biết đánh giá những người nói thật. Proverbs chapter 27 verse 6. Châm ngôn chương 27 câu 6. Wounds or hard words from a friend can be trusted. Yeah. Một vết thương mà do bạn hữu gây ra cũng là điều nên đáng tin cậy. Ephesians chapter 4 verses 25 through 29. Ephesos chương 4 từ câu 25 đến câu 29. Put off falsehood and speak truth. Hãy chừa sự nói dối và hãy nói thật cùng nhau. So, evaluation names reality. Vì vậy cho nên cái việc đánh giá nó giúp chúng ta biết hiện thực, biết thực tế. And the Bible teaches that we should value the naming of reality. Và Kinh Thánh dạy chúng ta rằng chúng ta cũng cần phải biết coi trọng cái việc tìm biết thực tế, nhận định đúng tình hình thực tế. Another way to think about evaluation is to consider it feedback. Một cách khác để nói về sự đánh giá đó là có thể coi cái sự đánh giá này như là sự
phản hồi, góp ý phản hồi. And there are some benefits to feedback I think we should know. Và tôi nghĩ rằng là có một vài cái lợi ích của việc góp ý phản hồi mà chúng ta cần biết. The first is feedback promotes a change in behavior. Cái thứ nhất đó là sự góp ý nó giúp có cái sự thay đổi trong hành vi. It also brings healing to relationships that might be strained. Nó cũng có thể mang đến cái sự chữa lành cho những mối quan hệ đang bị trở nên xa cách. It begins conversations that can eventually solve problems. Nó có thể bắt đầu cho những cuộc thảo luận, đàm thoại là cái mà cuối cùng dẫn đến giải pháp. It also can promote spiritual, relational, and emotional growth within the ministry. Nó cũng có thể giúp cho có cái sự tăng trưởng kể cả về mặt cảm xúc hay là thuộc linh trong chức vụ. Feedback acts as a mirror for the truth about ministry. Cái góp ý, phản hồi góp ý nó có tác dụng giống như một cái gương vậy để cho chúng ta biết, soi vào và biết cái chức vụ của chúng ta đang như thế nào. Feedback also has a containing function. Cái góp ý, phản hồi nó cũng có một cái chức năng truyền đạt nữa. Think of it like a fence that keeps animals in. Chúng ta gìn giữ nó. Chúng ta hãy nhớ đến như là những cái hàng rào chẳng hạn. Nó khiến cho vật nuôi, súc vật không vào trong vườn. It allows you to identify issues before they become larger problem or frustration. Cái sự góp ý, phản hồi nó giúp chúng ta xác định được vấn đề trước khi vấn đề trở nên quá lớn. And one of the greatest things, it allows you to celebrate what is working. Đồng thời một điều kỳ diệu nữa đó là cái này nó cũng giúp cho chúng ta biết nhận ra và mừng vui vì những cái gì đang có kết quả tốt, đang hoạt động tốt. Evaluation helps determine if something is working. Ok, nhắc lại là cái việc đánh giá nó cũng giúp cho chúng ta xác định được là có cái việc gì đang có kết quả tốt không, đang hoạt động tốt không. Assessment determines how well it worked. Cái việc đánh giá, đợi tôi chút nha, tại vì là thầy dùng hai từ khác nhau. Việc lượng giá, kiểm tra, đánh giá. Words in Vietnamese is a bit confusing, so I'm no. Between the evaluation and assessment. Sometimes it's not the same. I can give you the definition of assessment. Let me assessment thẩm định. Kiểm tra và đánh giá. Dịch là nên gọi là kiểm tra, đánh giá hay là đánh giá và thẩm định. Đánh giá, định giá trị, đánh giá và thẩm định. Assessment, đánh giá. Assessment có nghĩa là định giá, cứ tính như là bình luận và đánh giá. Còn evaluate thì cũng là lượng giá. Assessment, opinion or judgment. Không, lượng giá. Hay là ngược lại anh Lâm nhỉ? Hình như là một bên là đánh assessment là assessment is more in terms of like quantity as well, right? Yes, it's designed to help find the strengths or weaknesses so you can improve it. Cái là lượng đây nhỉ? Lượng đây là đánh giá. Cái từ nãy giờ mình chỉ là đánh giá rồi đúng không? Đánh giá. Vẫn là đánh giá. Ok. Thế chắc chuyển theo tôi tạm dùng cái từ là lượng giá nhé. Yeah, ok. So, assessment in small group ministry looks to find the strengths and weaknesses for your ministry to improve it. Ở đây ám chỉ là chúng ta xác định cái điểm yếu cũng như là điểm mạnh ở trong cái mục vụ nhóm nhỏ của mình để cải thiện mục vụ.
So if we think back to week 1 where we discussed, or excuse me, if we think back to our first day of class where we discussed goals and objectives, khi chúng ta nghĩ lại cái ngày đầu tiên học này, khi mà chúng ta nói về mục tiêu và mục đích đó. Or if we think back to night 2 where we discussed a curriculum plan, hoặc là trong ngày thứ hai khi mà chúng ta đánh giá về cái kế hoạch đào tạo, chúng ta nói về cái kế hoạch đào tạo. If we wanted to evaluate, we would say, did it work? Thì nếu mà chúng ta muốn đánh giá, chúng ta sẽ đặt câu hỏi là những cái đó nó có hoạt động tốt không, nó có kết quả không? But if we wanted to assess, then we would say, what are the strengths and weaknesses of what we did? Còn nếu mà chúng ta muốn lượng giá cụ thể thì chúng ta sẽ đặt câu hỏi là cái gì là cái ưu điểm, cái gì là cái điểm mạnh, cái gì là điểm yếu của nó. When you're in assessment mode or when you're assessing, there are two types of data. Khi bạn lượng giá thì nói chung là có hai cái loại dữ liệu thế này. You will collect numbers. Bạn sẽ thu thập số liệu, những con số. Which are focused primarily on feelings, thoughts, and perceptions. Tập trung chủ yếu vào cảm xúc, cảm nhận. And honestly, the numbers are best for evaluation. Và nói thật thì khi mà chúng ta có con số thì là chúng ta cũng sẽ đánh giá được một cách dễ nhất, tốt nhất. And then there are words. Và bên cạnh đó thì còn có, ngoài con số ra thì còn có những lời nói nữa. And these are focused on the behavioral features of the Christ life. Và nó tập trung vào những cái đặc điểm về mặt hành vi của việc trở nên giống Đấng Christ. And the best way to collect numbers for small group ministry is through a survey. Và cái cách tốt nhất để thu thập được cái số liệu để đánh giá một vụ nhóm nhỏ đó là thông qua khảo sát. The best way to collect words from your people is through one-on-one conversations. Và cách tốt nhất để thu thập được những cái lời nói từ những cái thành viên của các bạn đó là qua những cái cuộc trò chuyện một, phỏng vấn một. So I would like to close out with how do you, if you were to look at numbers, how do you actually go and get those numbers? Vâng, và tôi trong cái phần kết này thì tôi muốn nói về việc là khi mà chúng ta nhìn vào những con số thì chúng ta sẽ xem xét như thế nào. I have 8 steps. Và xử lý làm sao? Tôi có 8 bước thế này. The first is to determine who you want to ask. Who do you want to take your survey? Cái thứ nhất đó là bạn cần phải xác định xem là bạn muốn khảo sát ai, muốn mời ai tham gia khảo sát. Our church uses surveymonkey.com. Hội thánh của chúng tôi có sử dụng cái phần mềm địa chỉ của cái trang web đó thầy đang viết surveymonkey.com. surveymonkey.com. Yes. It's a service where it's a website you can go and type in your questions and then give them the emails and then send your survey and they take it over email. Okay. Vâng, thế thì đây là bạn có thể đánh vào cái trang web này, đánh vào cái từ đó rồi họ sẽ gửi cái khảo sát đó cho email của bạn. So for example, if you wanted to use a service like that, you want to figure out who do you want to send it to. Và nếu như bạn sử dụng cái dịch vụ như vậy thì bạn cần phải xác định là bạn muốn gửi cái đó đến ai. Then you will want to communicate with those leaders or group members and let them know why you want them to take the survey. Và sau đó bạn muốn truyền đạt cho những người trưởng nhóm hoặc là các thành viên về việc là tại sao bạn lại muốn họ tham gia cái khảo sát đó. That was number 2. Đó là cái số 2. Number 3. Cái số 3. Let your leaders and group members know when you will send it and how long the survey will take them. Cho người trưởng nhóm và các thành viên biết là khi nào thì bạn sẽ gửi cái khảo sát đó và làm cái khảo sát đó thì mất bao lâu. You will want to collect the feedback for about 5 days and then you want to send it again. Nói chung là bạn muốn chờ đợi để có được cái phản hồi của họ trong khoảng 5 ngày, sau đó bạn gửi lại một lần nữa.
Then you will wait 5 days and then send it a final time. Và sau đó bạn đợi thêm 5 ngày và gửi lại một lần cuối cùng. That's the total of 4 times. Như vậy là tổng cộng gửi đến 4 lần. The reason you do that is because people need reminding. Lý do bạn làm điều đó là bởi vì là người ta cần được nhắc nhở. They're busy. They need to be reminded that they need to do this. Ai cũng bận cả cho nên cần được nhắc nhở rằng họ cần làm điều đó. Do not forget to thank them for taking the survey. Cũng đừng quên cảm ơn họ vì đã tham gia khảo sát. Now, for example, the Survey Monkey will analyze the data for you. Dịch vụ, cái website mà thầy vừa nói, Survey Monkey ấy, nó sẽ phân tích dữ liệu giúp cho bạn. But if you don't use a service like Survey Monkey, you'll have to analyze it yourself. Nhưng mà nếu mà bạn không sử dụng dịch vụ hay những phần mềm như này thì bạn có thể tự mình, bạn sẽ phải tự mình phân tích. So you'll want to begin to draw conclusions about the survey data. Đó, để rút ra những cái kết luận dựa trên dữ liệu khảo sát. And you'll want to figure out who is it that you want to speak into these results that could help you understand them. Đồng thời bạn lại cũng có thể nghĩ đến việc là bạn có thể muốn trò chuyện với ai về những cái kết quả này để giúp bạn hiểu rõ hơn về cái kết quả khảo sát. Once that's completed, you will want to gather others for a larger discussion on your findings. Xong việc đó rồi thì bạn có thể tập hợp nhiều người hơn để cùng bàn luận, cùng bàn bạc về cái kết quả khảo sát. I want to share with you a trick that I do that not many other people do. I'm not sure why. Tôi muốn chia sẻ với bạn một cái mẹo thế này mà tôi không thấy nhiều người làm. You call a pastor who's a friend across town and have them look at it to get another set of eyes on your data. Bạn gọi cho một vị mục sư là bạn của bạn nhưng mà ở xa bạn để cho ông ấy cũng nhìn vào cái kết quả khảo sát của bạn để có một cái đánh giá khách quan bên ngoài. Because in most churches, the person who's the small group pastor, they know the most about it, and there's no other person to ask other than themselves. Bởi vì trong đa số các hội thánh thì khi cái vị mục sư mà phụ trách nhóm nhỏ là người cũng đã biết dành hơn cả về mục vụ nhóm nhỏ rồi, thế cho nên là không có người nào chuyên môn sâu hơn để hỏi. And because we're just another person, we're prone to mistakes. Having another pastor look at it makes it stronger. Và chúng ta cũng là con người, bây giờ tự mình nhìn cái kết quả của mình, đôi khi chúng ta cũng có những cái nhận định sai lầm, cho nên có một mục sư khác nhìn vào giúp cho chúng ta khách quan hơn. So once you've had a larger discussion on the findings, it's now time to have conversations on what to do next. Và sau khi đã có cái cuộc bàn bạc về cái kết quả khảo sát rồi thì bây giờ đến lúc để cùng bàn với nhau để xem quyết định là sẽ làm gì kế tiếp. Once your plan for improvement or celebration, depending on the results, is set, you got to talk to the survey participants. Và khi đã quyết định là mình sẽ phải có biện pháp cải thiện gì hay là sẽ có cái hành động ăn mừng gì nếu như kết quả khảo sát là tốt thì bạn cần phải trò chuyện với những người đã tham gia khảo sát. In order to have good, in my opinion, in order to have good integrity, you need to send a summary of the findings to everyone who took the survey. Và tôi nghĩ rằng để thực sự chân thật ấy, thì chúng ta cũng cần phải gửi cái kết quả khảo sát đến cho những người đã tham gia khảo sát. And then let them know, based off of what you told us, here are some plans we've made to improve. Và cho họ biết rằng là dựa trên những gì mà các bạn đã cho chúng tôi biết thì đây là một vài cái kế hoạch để cải thiện tình hình này. This leaves a pleasant taste in their mouth so that when you ask them to take it again down next year, they will go, okay, I can do that. Cái đó sẽ khiến cho họ có cái dư vị dễ chịu để sang năm nếu mà bạn nhờ họ tham gia khảo sát thì họ cũng sẽ sẵn lòng. Okay, so it's 10:30 and I want to open it up for questions on small groups about anything. Bây giờ là 11:30 và tôi muốn mở thì giờ này cho phần câu hỏi có liên quan đến mục vụ nhóm nhỏ. Các bạn có thể hỏi bất kỳ điều gì. Em muốn hỏi về cái phần mềm
một chút là cái nói chung là em rất muốn là có một cái thử xem là cái phần mềm đấy đã đánh giá hội thánh hay là mục vụ của nhóm nhỏ của mục sư của thầy như thế nào, và cái có thể thầy có thể chia sẻ được không, hoặc là nếu như không chia sẻ thì thầy có thể nói một chút là cách sử dụng về cái phần mềm đấy được không? Không, anh Hưng ơi, anh bật mic lên anh ơi. I'm here, Joseph. Okay. He's asking about the service, the website service that you use. It's software, right? And what did they say about your church after the assessment? And can you share it, or can you sort of highlight how to use it? Yes. We're actually we did not use it this year because we're participating in a larger research project from a university. Năm nay thì chúng tôi không sử dụng cái phần này, tại vì là năm nay chúng tôi tham gia một cái dự án nghiên cứu lớn hơn của một cái trường đại học. Let me try to share my screen here in just a minute. Let me pull it up. I'll just log in real quick. Okay, để tôi chia sẻ màn hình. Sorry. Yeah, and I can log in and I can show you Survey Monkey, some surveys that we've done. You have to interpret it for them. Yeah, để tôi truy cập và tôi sẽ có thể chiếu cho các bạn xem một vài cái khảo sát mà chúng tôi đã tham gia. And almost there. All right, let's see if I can share this thing. I'm still not proficient on this. Share screen. Share screen. Yep. Share screen. Did I do it? Can you see my screen? Yes. But now you have to okay, access to the file. What do I need to click to get this off of here? Oh. All right, down there. All right, now can you see it? Yep. Okay, so I'm gonna go to my surveys. Let's see if I can find one. I think there's an old one in here. Let me go to an old one because there was really meaningful data there, and it was a long time ago too. Có thể truy lại cái file cũ nhưng mà có một vài cái những cái dữ liệu rất là ý nghĩa. I think that was one of the first ones. Okay. Later development tools. There it is. All right. So you can see all the surveys are on the left, and there's this analyze button. Bạn nhìn thấy tất cả khảo sát ở bên trái này nhá, còn bên phải cái chỗ này, cái đồ thị này là cái check it out. Dữ liệu. It's analyzing right now. Để Phan đang phân tích kết quả này. So it takes all 74 responses and it tells the results right here. Ví dụ đây là 74 người đáp ứng và cái kết quả. How satisfied are you with your Rush Creek group's experience? And you can see 66% are very satisfied. Hài lòng của bạn với cái nhóm. I would recommend it, definitely. Giới thiệu nhóm với bạn bè không? Rush Creek does a good job leading people to become more Jesus. Có thể tốt dẫn người ta trở nên giống Chúa Giêsu hơn không? So anyways, the point is that it does all the analyzation and it tells you the results right here, and you can print this off too. Yeah. Tóm lại là nó giúp cho chúng ta biết được cái phân tích được cái dữ liệu ha, và bạn có thể in kết quả ra nữa. See, you can export it out there. You can export summary data only.
Những cái câu hỏi này là do mà thầy và một nhóm soạn ra đúng không ạ? Và thầy có thể chia sẻ nó cho chúng ta đúng không? The questions are created by you and your team. Is it true? Yes, yes. So you can design a survey. And he's asking, can you share it with us? Oh, sure. Let me go to analyze results again. And what we'll do is we want to export summary data. No, I don't want to do just the first one. I want to do the whole thing. Complete survey data. Anh hỏi là cái đấy nó có giống mẫu không và Do it as a PDF. nhiều không? Open it into responses. Thầy ơi, thầy lưu ở định dạng Excel đi thầy. You save in Excel format? It's going to be a PDF. Do you want it in Excel? We can do it in Both. Excel. No problem. Both. Both. It's only letting me do one at a time. I'll have to do it twice. So you have to hang on. You'll have to hold on. Mình muốn xem mình học tập cho nó chắc. I don't know what he just said. All right. Excel. That bad boy. Man, isn't this amazing? We can do this all right now. What a world we live in. And then that was saved to the downloads. Sorry, I gotta. Anh có thể hỏi là cái tiếp theo là cái thang điểm để mà chấm ấy thì là có phải là từ 1 đến mấy hay là mình tự cho đúng không? Và thầy cũng có cái hướng dẫn như thế ở trong cái tài liệu như nào đấy không ở đây này. Ví dụ như thang điểm nhé, ví dụ như là bạn có hài lòng về cái nhóm này không chẳng hạn thì có thang điểm, có phải là thang điểm là từ 1 đến 5, 5 là rất tốt chẳng hạn, là mình tự cho đúng không? Là thầy có cái phần đấy không luôn, cái mẫu đấy luôn đấy. The scale, do you have it, and you have sample how to, like the level of satisfaction, for example. So do you have the scale and you have sample to use? Well, I mean, this data is going to be given to you in Excel, so you can just copy the scale. But as far as a statistical analysis scale, I'm not sure I understand what he's asking for. But it's okay. I think it's good enough. Yeah. Okay, let me. Oh, we're gonna ignore that. I don't want you to do that. We're gonna ignore. Why don't you do that? Okay, here we go. Let's attach this and we'll be off. We'll be off and sending it to you. Dr. Josh. Yes. By the way, you tell about the monkey survey monkey. I want to listen from you in comparison with the Google Forms. Mm-hmm. Is it much better or much different from Google Forms? If I've not played with Google Forms that much, but I guess if you can get the data into Excel, it could work just as well if you know how to do the data analysis. Yeah. So you could put it, for example, you could highlight, if you know Excel really well, then you can create the tables and all that kind of stuff. You just need to know how to do the data analysis. That's right.
That's what the value of SurveyMonkey is. I mean, I don't know what the free account will give you. Our church does the business account, so it's this Vietnam cohort is what I'm looking for. Search with a V. Oh my gosh, it's gonna be way down here. Holy cow. There it is. Vietnam. And then I didn't title the other one Vietnam. What did I title it? I titled it. What is it titled? It is. That is the PDF. Now I need the Excel one. I called it survey. I think what I called it. Okay, well, I don't want to take any more time. I'll just do the Vietnam cohort for PDF, and then when I have more time, I'll send you the Excel. Sure. So that'll be good. You can look through that. Good. Helpful? Okay. All right. Any other questions? Vâng, qua có câu hỏi khác không ạ? So you're a full-time small group pastor. Do you have any other functions besides small group pastor? So prior to last year, I handle all of our small group ministries at our Arlington campus. We have 5 campuses. I was just at one. And I also handled our connections ministry, helping people get connected to the church and find a place of service, get in a small group. And that was a Sunday morning function. But now I manage the team of small group pastors. So I don't do anything but manage the team. Okay. Hỏi một chút về mục vụ của thầy mà trước đây thì thầy là mục sư nhóm nhỏ của một ký túc xá, họ có 5 ký túc xá, xong bây giờ thì làm phụ trách về cái việc kết nối người với lại hội thánh và kết nối mục vụ. Bây giờ thì thầy có cái đội để làm về mục vụ nhóm nhỏ. What is your PhD team? So my dissertation or dissertation? Yeah, my dissertation. I asked the question, what is the impact on? What is the impact of length of time in a group on faith maturity of group members? So I wanted to know, the longer a person's in a group, do they grow closer to Jesus or not? And when I asked that question in the literature, no one had ever asked it before. So I studied that, and that's what I did my project on. Really? Yeah. So what are your findings? Well, so they're right here. My findings right here. So I'm very happy to have this. Yeah. No, I found that the longer a person is in a group, the stronger their faith. The stronger their faith and their maturity in the Christ life. And something fascinating about that, Joseph, is so social science research requires statistics to be at a 0.05 level of reliability, which means it's true 95% of the time. But medical research requires it to be 99% of the time, so a 0.001. And the statistical reliability of this question is 0.001. Yeah. That's good fun. Nói chung cũng liên quan đến nhóm nhỏ.
mức độ ở lâu trong nhóm với mức độ trưởng thành thuộc linh, và cái tính đáng tin cậy của nghiên cứu của thầy là có tiêu chuẩn độ thì tính thống kê. Làm cái gì? Dạ, các sinh viên khác có ai có câu hỏi gì không? Các sinh viên đâu hết rồi? I'm wondering what is Xin cho tôi hỏi về cái bài tập phải nộp. Về cái bài tập phải nộp thì chúng ta có một cái biểu mẫu, nhưng mà không biết là thầy lúc nào cho cái biểu mẫu mà chúng ta phải làm về cái kế hoạch đấy. Biểu mẫu hình như gửi rồi chứ mục sư. He's asking about the assignments that you will provide. You will provide us a sample, right? But provided already, right? I guess. Yeah, the ministry action plan. Yeah. Yeah, I sent that at your email a while back, so you should have that. I sent it to them already. Yeah. Đấy là cái biểu mẫu về kế hoạch thực hiện mục vụ gì đúng không ạ? Vâng. Gửi trong đấy. Gửi cùng với bộ tài liệu nào một số nhỉ? Cùng với cái syllabus ấy, file tiếng Anh tên là Ministry Action Plan Template for Student đấy. Cái mà là hướng dẫn cho học sinh làm kế hoạch đấy phải không ạ? Vâng. Vâng, đúng rồi đó, làm kế hoạch thì đấy. Vâng. Cái đây là Ministry Action Plan thêm cái gì for student đấy phải không ạ? Vâng, đúng rồi. Vâng, cảm ơn ạ. Bác cứ trả lời các câu hỏi trong đấy, xong xóa phần chữ tiếng Anh như là được ạ. Cảm ơn anh Pháp, cảm ơn anh em. Về thầy còn để cái comment ở cái phần chữ tiếng Anh mà student delete the part. Okay. Nhân tiện hỏi bác Lâm luôn, rồi có 3 cái file này bác gửi cái file giảng thôi. Mục sư Ân Ai. Vâng. Tức là mình chỉ có 2 bài tập, tức là bài luận về triết lý nhóm nhỏ và kế hoạch hoặc hoạt động một vụ nhóm nhỏ thôi, chứ đâu có còn cái bài tập gì nữa mục sư. Vâng, 2 bài đó thôi, còn nếu mà mục sư muốn làm thêm thì để em đề nghị thầy. Cảm ơn mục sư. Okay, he's asking about assignments, so we have 2 assignments, right? Yeah. Philosophy and the action plan. Yes, and the discussion groups, remember we made the adjustment for the reading assignments and the discussion groups. And so what I've decided is whoever's going to grade those, it needs to be obvious to the grader that they did their reading. Mục sư, giáo sư đang nói. Thầy Hưng ơi, thầy xem thầy gửi cái kế hoạch thực hiện mục vụ nhóm nhỏ mà bác Lâm truy vào máy không được ạ. Cái đấy gửi rồi đấy ạ cô ạ. Vâng, gửi rồi đấy thì không biết đâu xem nào. Tôi không thấy trên máy của tôi. Chỉ có chắc là viết bằng tiếng Anh cho nên là cái hướng dẫn nó viết bằng tiếng Anh. Của bác là trên tàu đâu, để cháu gửi lại riêng cho bác cái này. Nhóm nhỏ gửi. Ở đây đọc thêm thôi. Để gửi riêng cho bác Lâm cái này. Well, if they're having trouble finding it, I would just send it again. No, I found it already. Oh, okay. Tài liệu nhá, rồi để đọc thêm nếu muốn. It's been translated and sent it. Oh, okay. But I sent it to them already, so. Sure. So is that clear on the reading assignments and case study discussion questions for 20 points? Okay. It's just make sure the grader, whoever that is, that they know they'll need to give credit, that 20-point credit if it's obvious they read the material. Okay. Thực là trong cái phần nó có 3 phần chấm điểm đúng không? Thì 2 cái bài triết lý là 1, với cái bài kế hoạch hoạt động là 2. Thế còn cái phần mà thảo luận nhóm thì tại vì chúng ta không thảo luận được, cho nên là
cái người chấm điểm người ta sẽ căn cứ trên việc là anh chị em có phản ánh là anh chị em đã đọc sách giáo khoa. Thế mà cứ bảo là gửi rồi. Không, ông Phát gửi ấy, ông Phát gửi ấy. Cháu vừa gửi lại cho bác Lâm ở đấy, chút nữa cô mở ra sao cũng có. Vâng. Sao? Thầy Hưng bảo vừa gửi lại cho bác rồi, tí nữa bác sẽ rửa giấy ra sẽ có. Gửi lại. Thì cũng chỉ có một cái bài đấy đấy thôi. thôi. Chút để cho xong cái này đã rồi. Anh chị em có câu hỏi nào khác nữa không ạ? Thì xin hỏi để cho thầy. Có lẽ hỏi mục sư Hưng luôn để cho nó tiện. Hưng ơi, vì anh cũng thỉnh thoảng ra ngoài đấy. Đấy ạ. Anh muốn hỏi Hưng cái tức là cái phần gì nhỉ? Cái phần bài luận viết về triết lý nhóm nhỏ, tức là bài luận đấy là đề bài như nào nhỉ? Trong syllabus đấy. Vâng, có đề đấy ạ. Thì cái đề bài nó ở đâu? Thì chưa kịp nhìn thấy. Cái đề bài số 2. Đề số 2 đúng rồi. Ai ở kia em share. Share cái màn hình. Em share. Cái này phải trong syllabus đúng không? Asking about Simon as well. The philosophy paper. Is there a question on that? Có câu hỏi gì không? Anh Lâm à, đấy anh lôi môn học ra. Trong đó thầy hướng dẫn lên. Cái bài thế là tìm ở chỗ nào thì anh cũng on and off ra. Anh nhìn trên màn hình có nhìn thấy cái chia sẻ không? Nhìn thấy trên màn hình không? Có. Cái gì đây? Đấy, viết một bài của chính mình này. Về lý nhóm nhỏ của mình, hình thức bài tiêu chuẩn. Ok. Vậy là phần B đúng không? Vâng. Rồi. Thế còn cái phần B. Đúng rồi. 58 trang. Ok, tuyệt vời quá. Đấy. Thế muốn hỏi thêm một cái nữa, vậy là cái phần đầu tiên, bài tập đầu tiên, cái bài tập đọc ấy thì là mình không cần phải lo lắng gì cả, đúng không? Sao lại không lo lắng? Tức là này cái phần bài đáng lẽ là thảo luận đấy. Nhưng mà mình không có thảo luận thì cái người chấm điểm ấy, người ta sẽ chấm bài dựa trên anh chị em là có phản ánh mình đã đọc sách chưa, người ta sẽ cho 20 điểm này ạ. Mà cái việc mình đã đọc sách hay chưa thì nó thể hiện vào cái việc là mình làm những cái câu hỏi phía sau đó hay đúng hay không. Vậy là để làm được để làm được cái câu bài nó khó quá, nó đang bị lộn xộn tí. Vậy là để mà làm được cái phần 1 ấy thì là mình phải đọc toàn bộ tài liệu của thầy, xong rồi mình có những câu hỏi gì mình nhận xét, đúng không? Không. Tức là cái phần C là cái phần mà bài plan ấy, nó có những cái câu hỏi, nó có những câu hỏi trong đấy. Thì để trả lời đến những câu hỏi đấy thì nó lệ thuộc rất nhiều vào cái việc là mình có đọc cái sách giáo khoa hay không. Thì mình trả lời những câu hỏi đấy, người ta sẽ dựa vào cái việc là mình đã làm những cái câu hỏi đấy có phản ánh cái việc là mình đã đọc sách giáo khoa hay không, thì người ta sẽ cho 20 cái điểm đấy. Vậy là phần C làm thì tóm lại là phần A đúng không? Tóm lại là làm mình chỉ phải nộp bài B với bài C thôi, tức là 2 cái bài đó thôi ạ. Đúng rồi. Và nên đọc sách giáo khoa để phản ánh được cái đó qua cái bài làm của mình. Còn cái người chấm như thế nào thì họ sẽ chấm. Thế vậy là bài phần A ấy, phần A là mình không cần phải viết cái gì cả, đúng không? Không cần phải viết gì không? Vâng, không phải viết gì cả. Tức là mình được phần B, phần C. Đúng rồi, coi như mình ít như được 20 điểm rồi, đúng không? Nói cái đó tức là còn bài B, bài C thôi, còn 20 điểm hay không thì cái người chấm người ta sẽ cho anh có được 20 điểm đó hay không? Rồi. Phải hỏi thầy. Vâng, tôi xin cho hỏi một câu, tức là vậy thì cái bài tập với hạn nộp là quá hết cả rồi. Thế vậy thì xin xác định lại cái thời gian nộp. Bài B là 22 thì đã qua rồi. Thế vậy là bài C là mùng 1 tháng 3 thì thầy giáo có nói là chỉnh lại cái thời gian, thì xin mục sư hỏi lại xem chuẩn thời gian là bao giờ phải nộp ạ? Tế phụ nữ mùng 1 và 15 tháng 3 hôm qua thầy báo rồi đấy ạ.
Vâng, chuyển sang mùng 1 và 15 tháng 3 không ạ? Vâng. Mùng 1 tháng 3. Mùng 1 tháng 3 là ngày kia. Mùng 1 tháng 3, mùng 1 tháng 3 là một tuần nữa. Gửi cái bài số B. Thế còn bài C là 15 tháng 3. Mùng 1 và 15, vâng. Em nhớ là mùng 8 tháng 3 cơ mà nhỉ? Cô nhớ ngày quốc tế của mấy cô ha. 8 cách nhau một tuần. Anh Hưng ơi, nhắn lại em cái mã tối nay mới, em chưa kịp lưu nó đã trôi mất đi rồi. Vinson. Bài số 2 này thì sẽ nộp vào ngày mùng 1 tháng 3. 2 hôm nữa. Vâng. Thế còn bài này thì sẽ nộp vào ngày 15 tháng 3. Bài 1 không phải nộp. Vâng, bài 1 thì thôi. Cái mã em nhìn trên chat đó em nhìn thấy không? Em vẫn còn thế này. 718. Chat em thấy trôi rồi, em bật lên có được đâu, có thấy đâu. Thôi em mở trôi. Nó trôi đâu rồi? Không có gì luôn. Đâu vào cái mã đúng không? Rồi mã đấy. Zoom. Ok đây rồi, ID. Ok, cảm ơn Pháp. Cảm ơn anh Hưng. Josh. Yes. Hay là mình xin luôn thầy cái kế hoạch của hội thánh của thầy ấy. Mình xin cái bản kế hoạch mà thầy làm nhóm nhỏ cho hội thánh của thầy, xong rồi để mình áp dụng ở Việt Nam ấy. Anh thử hỏi giúp em đấy. Em biết tiếng Anh em hỏi ngay. Cái bản kế hoạch này ấy là nó rất là riêng tư, mình không thể áp dụng được đâu. Đây bây giờ em chiếu trên này một vài cái câu hỏi mọi người xem thử nhá. Cho mình cứ xin thầy thôi, mình bảo gì đâu. Nhóm nhỏ của bạn tìm cách sản sinh ra điều gì thì cái ông ở bên Mỹ ông sản sinh ra người Mỹ, còn người Việt Nam phải sản sinh ra người Lào chứ làm sao giống nhau được. Josh. Yes. Yeah, that's some question concerning. Cứ tham khảo thôi. Sort of done over, so you want to go to rest? Well, you said there was a question about an assignment. They're done. Yeah, no more questions. That's some clarification. Yeah. Okay. All right. Well, can I pray for everyone first? Yeah, sure. Okay. God, we are so grateful for this week. Vâng, thầy muốn cầu nguyện rồi sau đó sẽ tạm biệt mọi người. Chúa ơi, chúng con cảm ơn rất ngài vì tuần này. I pray your spirit would empower all of these pastors. Con cầu xin Chúa để thần linh của ngài sẽ thêm sức cho tất cả các mục sư, những người chăn bày ở đây. That they would leave here and feel empowered to form community in their churches. Để họ rời khỏi nơi học và họ cảm thấy họ được trang bị để có thể tạo đồng ở trong hội thánh của họ. That they would not be discouraged when they face adversity. Để họ không thất vọng khi gặp những cái sự khó khăn. That they would look to you for strength and support. Mà họ sẽ nhìn vào ngài để được thêm sức mạnh, thêm sự hỗ trợ. That you would go before them and prepare new leaders for this work. Và ngài sẽ đi trước họ để chuẩn bị những người trưởng nhóm mới cho công việc này. And we pray that you would bind the enemy so that he cannot damage the work you are doing in their church. Và chúng con cầu nguyện ngài trói buộc kẻ thù để kẻ thù không gây tổn hại cho những hội thánh của họ. I thank you for my brothers and sisters in Jesus Christ. Con cảm ơn ngài vì những người anh chị em của con trong Chúa Giêsu Christ. In the name of Jesus, amen. Và trong danh Chúa Giêsu chúng con cầu nguyện. Amen. Amen. Okay. Thank you all. It was a wonderful week. Good spending time with you all. Cảm ơn các bạn, rất là tuyệt vời được học cùng với các bạn. Okay, Joseph, I leave it to you. Yeah, thank you so much. We are learning so much from you. It was very, very good course. Yes. Have a good rest. Okay, take care. God bless. Yeah, God bless you. God bless you and your family. Greeting and thank your wife and your children. Yeah. Rồi, thế xong chưa? Mục sư Hưng ơi, vậy bài 1 là tôi phải nộp mùng 1 tháng 3. 2 hôm nữa. Một
Đấy bỏ mùng 1 rồi. Mùng 8 tháng 3 mục sư Hưng. Vâng, với 5 tháng 3. Mùng 1 cho anh Hưng. Đâu mùng 1 tháng 3. Còn một tuần nữa, mùng 1 tháng 3. Ông sửa lại rồi hôm qua. Mùng 1 và 15 mà. Sửa lại là mùng 8. Mùng 8 và 15 không sao đâu, mọi người cứ mùng 8 với 15. Thầy Hưng ơi, thầy cho cái thông báo lên trên mail nhá. Thầy cho tôi cái thông báo ngày nộp bài thi. Nộp rồi. Đây mùng 8 đấy bác. Mùng 8 tháng 3 và 15 tháng 3. Không phải mùng 1. Cháu có chiếu ở trên màn hình đấy ạ. Cô và chú có nhìn thấy không ạ? Có. Bài A Pháp chữa luôn phần B là mùng 8 tháng 3 đi Pháp ơi. Phần B là mùng 1 chứ. 3, mục sư vừa nói mùng 8. Mùng 8 đến 15 tháng 3. À mùng 8 đến 15. Đâu mục sư. Mùng 1 đến mùng 8. Không sao, cần thiết thì tôi sẽ bảo lại mục sư Đào, không vấn đề đâu. Dạ. Mùng 8 đến 15 đi. Chốt lại. Ok. Thế cho anh chị em yên tâm. Đấy, rồi, cảm ơn. Bài B là mùng 8 tháng 3 và bài C là 15 tháng 3. Đúng rồi. Học đợt nào thì đuối. Anh Lâm thích nhất rồi. Không. Anh đang bơi rồi mà. Anh Hưng em hỏi chút ạ. Anh Hưng ơi. Hỏi đi. Nói đi. Vâng, anh ơi, cái bài trước ấy, cái bài giáo án vừa rồi ấy, thì là cái bài số 1 nó có trả lời các câu hỏi trong đấy, thì mình có phải viết ra để nộp không? Có một cái phần bài tập ấy là phải đọc sách rồi trả lời các câu hỏi nối những cái đúng sai ấy, thì cái phần đấy mình có phải nộp không? Hình như không phải nộp đúng không ạ? Không cần phải nộp. Vâng, phần đấy không cần phải nộp đúng không ạ? Bên môn cơ động giáo dục không phải nộp đâu em. Chú Lâm ơi, đây cháu nhận được cái USB của chú đây rồi này, nhưng mà bây giờ cái bản này ạ. Thế nhưng mà nộp bài là cũng là mùng 8 tháng 3 và 15 tháng 3 đúng không ạ? Đúng rồi. Vâng. Chuẩn rồi ạ. Rồi, cảm ơn các mục sư nhá. Nếu mà có tin gì mới thì mục sư Hưng gửi cho anh em email nhá. Vâng. Cháu nhận được cái USB mà chú gửi lên rồi. Cô Hương bảo với chú Lâm mục sư. Bác Lâm thấy nhận được cái USB của bác gửi lên rồi. Cái bài ghi âm ấy hả? Vâng. Thế bác Lâm ơi, bác sẽ gửi cho mục sư Đào là cái bài mà bác giảng cho mấy bạn thanh niên phải không ạ? Vâng. Cái USB có 3 phần, có 3 file, có một cái file 29 phút thì tôi không chuyển được. Vâng. Mà nó không chuyển thì tôi chỉ chuyển một cái 15 phút. Bây giờ tôi gửi USB lên để phiền các thầy giúp tôi là chuyển sang cho viện PS Carroll về cái bài ghi âm đấy. Gửi cái file 29 phút hay là gửi cả 3 file ạ? Cả 3 file thì nó chỉ có mấy phút, cứ gửi cả 3 file của tôi. Vâng, cháu xin thông báo là cái file số 3 là bị lỗi. Chỉ có 2 cái file đầu tiên là gửi được thôi ạ. Cái file mà nó 29 phút ý. Vâng, cái file đấy là cháu gửi được rồi. Vâng. Thế còn 2 cái file sau mà có nó chỉ có 1-2 phút thì dễ. Vâng, thì cái đấy là cái file cuối cùng ấy là nó bị lỗi đấy nhá, không gửi được đâu bác ạ. Cháu chỉ gửi được một 29 phút thôi. Cái 29 phút gửi rồi không ạ? Vâng, vâng. Vâng, thế cảm ơn thầy. 29 phút là đủ lắm rồi. Vâng ạ, vâng ạ. Như thế chắc là 29 phút là đủ lắm rồi gì nữa. Vâng. Rồi, Thầy Hưng ơi. Thầy Hưng, cô chưa làm gửi cái ghi âm đâu. Những cái bài thì cô soạn rồi thì cô sẽ gửi một thể, nhưng mà cái bài ghi âm cô chưa làm được. Vâng, cái cô phải chứng mục sư Đào, cháu chịu cháu. Đấy ngoài thẩm quyền của cháu. Yeah. Đấy, làm sao? Ôi, mọi sự rất nhờ thấy không thôi. Ai này đến nơi để nhanh thế. Vâng, xin chào các chào các mục sư Hưng nhiều. Chào các anh chị em.
Em hướng dẫn một tí. Em phải hỏi bác hướng dẫn em. Bác hướng dẫn em về cái quay file đấy. Bây giờ cái USB là của bác phải đưa cho anh. Tôi su xong rồi, tôi chuyển rồi, nhưng mà chuyển thôi được ít thôi. Thế cho nên là tôi lại gửi USB lên cho nhớ ông Hưng. Mọi người xin nhìn lên cái màn hình Thế để bây giờ... có hướng dẫn một tí nhá. Nhìn xin lên mấy màn hình để hướng dẫn một tí ở trong cái file gọi là mục vụ nhóm nhỏ này. Mục vụ nhóm nhỏ này. Vâng. Thì có những cái file là của thầy đã gửi cho này. File về syllabus này, cái bài mẫu này, rồi sách giáo khoa này. Vâng. Rồi các cái bài giảng ở trong này là có cái link bài giảng đấy, là chúng ta nhấp vào đây là nó có hết. Vâng. Đấy, thì, cháu gửi cái này ở trong email hôm trước rồi đấy. Thì vâng. xin mọi người cứ chỉ cần nhấp vào cái link đấy thì nó sẽ ra y nguyên như thế này. Thì mọi người cần lấy cái tài liệu nào thì mọi người lấy vào trong cái file gọi là ghi chép Word này, là có cái phần cháu đánh máy tất cả 4 ngày. Đấy, ngày 1, ngày 2, ngày 3. Đúng rồi. Thì mọi người lấy cái file này là khó dài nhất này. Vâng, thế còn cái tài liệu tham khảo này là 17 cái file của thầy đấy. Thì chúng ta nhấp vào đấy là chúng ta cũng có thể lấy được những cái file của thầy. Thế còn video thì chúng ta chỉ cần nhấp vào cái file mà có ghi cái chữ là link video các bài giảng, chúng ta nhấp vào chúng ta sẽ xem được YouTube. Dạ. Vâng, thế thôi ạ. Vâng. 17 cái tài liệu mà thầy gửi cho phần lớn bằng tiếng Anh và Anh Pháp nhỉ? Vâng, tất cả bằng tiếng Anh. Thế chỉ ghi lại đấy thôi chứ còn chưa để sử dụng được, không biết. Vâng, cảm ơn anh Pháp, cảm ơn luật sư. Cần dịch tài liệu nào thì chúng ta sẽ dịch tài liệu đấy. Vâng. Đa số là những cái tài liệu này rất là ngắn đấy. Đa số là những chỉ có 1 trang thôi, tham khảo thôi. Vâng. Cảm ơn Chúa. Cảm ơn luật sư, cảm ơn anh Pháp. Em về bác. Vâng, chị về. Xin phép.